À, kính chào các anh chị, chào mừng các anh chị đến chương trình VET Dialog của ELANCO VImôe cũ. Hôm nay chúng ta sẽ nói về chuyên đề kháng sinh. Đầu tiên thì trước khi bắt đầu chương trình thì Dũng cũng xin giải thích rằng là tại sao chúng ta làm livestream. Các anh chị cũng biết là tình hình dịch bệnh của Covid đến hiện tại bây giờ vẫn chưa có được giải quyết một cách nó triệt để ở Việt Nam. Thì Dũng cũng rất mong muốn các anh chị là đảm bảo về bản thân của mình cũng như gia đình và khách hàng của mình trong cái mùa Covid này. Hôm nay thì Dũng, ELANCO và VImôe cũ xin chia sẻ về một cái nội dung về kháng sinh. Thì trước khi đi vào chủ đề chính thì Dũng cũng có một vài cái nội dung muốn thông báo các anh chị rằng là hiện tại bây giờ là ELANCO là công ty mới đã hoàn thành cái việc sát nhập với lại Bayer, và tất cả sản phẩm hiện tại bây giờ trên thị trường có thể sử dụng là nhãn logo của Bayer đến trong vòng nhiều năm sắp tới, 5 năm tới ha. Thì các anh chị cũng an tâm rằng là trong quá trình chuyển giao như vậy thì nếu các anh chị có những cái câu hỏi thắc mắc hoặc có những vấn đề liên quan về sản phẩm thì chúng tôi vẫn tiếp nhận thông qua cái số hotline của công ty. Các anh chị vẫn luôn được công ty Bayer chăm sóc đến khi nào mà công ty chuyển qua ELANCO chăm sóc đến khi nào mà các anh chị có nhiều câu hỏi, đến khi mà các anh chị không rõ ràng thì thôi ha. Để tiếp theo Dũng đi vô vấn đề về kháng sinh của chủ đề ngày hôm nay. Thì hôm nay Dũng muốn cho các anh chị một sự tạo ra một sự khác biệt so với trước giờ chúng ta đang làm cái VET Dialog. Thứ nhất là chúng ta làm livestream, thứ hai là chúng ta có yếu tố gọi là nước ngoài ha, nước ngoài và yếu tố international là quốc tế. Thì vì sao kháng sinh lại là quan trọng trong cái buổi ngày hôm nay? Vì chúng ta đang ở một cái quốc gia luôn là khí hậu nóng ẩm, đặc biệt là mùa mưa thì rất là tạo điều kiện cho rất nhiều cái loài vi sinh vật phát triển, và nó sẽ gây bệnh cho thú cưng cũng như là các cái loài động vật ở Việt Nam, như là bệnh về liên quan về da, liên quan về bệnh hô hấp hoặc là tiêu chảy hoặc là viêm thận, rất nhiều loại bệnh ảnh hưởng đến thú cưng cũng như là các loại thú nuôi của chúng ta. Thì việc dùng kháng sinh trong điều trị các cái bệnh này nó rất cần trong cái nhu cầu hàng ngày khám chữa bệnh của chúng ta. Thì theo Dũng biết thì ở ngoài thị trường có tầm 3 loại kháng sinh chúng ta đang sử dụng. Đầu tiên là kháng sinh chích, thứ hai là kháng sinh dùng trên người, thứ ba là kháng sinh viên dành cho động vật. Thì kháng sinh chích thì thế giới người ta đang hướng đến việc là animal well-being, có nghĩa là phúc lợi động vật. Thì khi mà chúng ta chích quá nhiều, dùng kháng sinh nhiều bằng hình thức chích thì có thể là nó gây stress cho thú cưng, nó làm cho thú cưng trở nên gọi là không được gọi là thoải mái trong quá trình điều trị chúng ta. Thì nó làm cho một cái việc là chúng ta đang hướng đến việc là an toàn cũng như là phúc lợi động vật, thì chúng ta cũng có nên là điều chỉnh chút xíu trong vấn đề chích cho thú cưng bằng kháng sinh. Thứ hai là chúng ta dùng thuốc cho người để mà điều trị bệnh trong thú cưng. Thì tuy nhiên nếu mà chúng ta dùng thuốc người thì có thể là chúng ta đo lường các cái liều dùng nó còn chưa chuẩn xác lắm, nên là việc mà chúng ta nếu mà chúng ta dùng thường xuyên như vậy có thể nó gây là cái việc lờn thuốc cho thú cưng, và nó ảnh hưởng về việc về sau này khi mà điều trị, khi mà chúng ta gặp lại cái loại bệnh tương tự như vậy. Và cuối cùng là chúng ta dùng viên thuốc trong điều trị kháng sinh. Thì thuốc ở đây chúng ta có rất nhiều loại, nhưng mà Dũng xin nói trước cái lợi ích của nó là gì. Thứ nhất là chúng ta có thể là cân đo đúng liều đúng lượng. Thứ hai chúng ta có thể là dùng đúng cái quy trình của bác sĩ thú y đưa ra, như là các anh chị đưa ra cho bệnh nhân của mình, cho các cái người chủ thú nuôi thì người chủ thú nuôi có thể là áp dụng đúng cái quy trình của các anh chị đưa ra. Và cuối cùng là có thể là nó mang lại cái thuận lợi cho người nuôi, cũng như là nó giảm bớt tỷ lệ là lờn thuốc trong điều trị bằng kháng sinh. Thì từ những yếu tố đó thì Dũng mới tổ chức một cái buổi gọi là chuyên đề về kháng sinh và làm rõ hơn cái lợi ích mà Baytril mang lại cho các anh chị như thế nào. Thì để làm rõ hơn cái vấn đề đó thì Dũng mời hai diễn giả của buổi livestream ngày hôm nay. Mà trước khi đi vào chia sẻ về diễn giả, Dũng xin nói sơ về cái gọi là cái nội dung chương trình hôm nay là như thế nào. Đầu tiên thì chúng ta sẽ dành khoảng tầm là gần như là 3 tiếng đồng hồ. Nếu mà chúng ta cố gắng nhanh hơn thì có thể là kết thúc sớm, hoặc là nếu mà chúng ta có câu hỏi dài thì chúng ta có thể là muộn hơn. Thì đôi khi mà mình dùng livestream như vậy có thể là thời gian các anh chị cũng hơi khó để tham dự suốt chương trình nhiều, thì Dũng cũng như là các diễn giả cố gắng rồi cô đọng nhất cái nội dung hay nhất để các anh chị có thể để lưu lại được ha. Tiếp theo thì diễn giả ngày hôm nay đầu tiên
là Dũng xin giới thiệu là ông Ronan. Ông này là ông phụ trách cái nhóm sản phẩm kháng sinh của Bayer toàn cầu. Thì Bayer cũ bây giờ mình chuyển qua ELANCO rồi, thì ông cũng là người phụ trách cái nhóm sản phẩm kháng sinh toàn cầu, bao gồm là cái sản phẩm Baytril. Thì ông hiện tại bây giờ ông làm việc và Bayer làm việc tại ELANCO, cũng như là làm việc tại một cái bệnh viện thú y ở ngoại ô London. Thứ hai là một cái người đầu đàn về lĩnh vực về nói chung là người dẫn dắt về kháng sinh trong động vật, đó là cô phó giáo sư tiến sĩ Trà An. Thì cô cũng mang đến rất nhiều cái kiến thức về kháng sinh ngày hôm nay. Thì đồng thời cô cũng là người đem lại cái việc chia sẻ lại cái kiến thức của ông Ronan cho chúng ta ngày hôm nay. Thì đó là hai diễn giả của nội dung chính của buổi chia sẻ về kháng sinh. Thì để tiếp tục chương trình và không muốn các anh chị chờ đợi hơn á, thì Dũng xin chuyển lời cho ông Ronan và cô Trà An bắt đầu cái buổi ngày hôm nay. Thì chắc là Dũng không có micro nên là nhờ cô An nói dùm ông Ronan bắt đầu được ạ. Xin camera chuyển hướng sang cô An cho nội dung. If you can hear me, it's a pleasure to be with you today, and thank you to my colleagues in Vietnam for this opportunity to share some thoughts with you on the subject of Baytril. As you've just heard, we're now part of Bayer Animal Health is now part of ELANCO. So when I started preparing this presentation, I did it with Bayer, and I finished it off working with ELANCO. So that's the sort of state of play in this day and age. So it's a pleasure to be with you, and as I said, great to be able to share some thoughts with you on this product. Okay, so ông Ronan gửi lời chào đến tất cả mọi quý vị và xin cảm ơn đội ngũ của Bayer ELANCO bây giờ đã tổ chức cái hội thảo để ông có thể trao đổi về một cái chủ đề thuốc Baytril. Thì ông bắt đầu với những cái nghiên cứu của Bayer, nhưng mà bây giờ thì ông lại tiếp tục làm cho ELANCO, và ông hy vọng là sẽ được trình bày cho quý vị cái sản phẩm này trong ngày hôm nay. Okay. So obviously 2020 has been a quite remarkable year, so hence this meeting being virtual. Thank goodness we have the technology to enable us to do that. So I'm sitting here in Lambourne in the UK, and it's in the valley of the racehorse, and you can see here this is Lambourne where I live, so hello from Lambourne. Tôi xin gửi lời chào đến từ Lambourne. Đó là một cái thung lũng của cái racehorse nằm ở rìa của London. Theo tôi kiểm tra thì cái khu vực này nó cách London khoảng chừng 100 km. Và ông gửi lời chào từ Anh Quốc. And what you'll notice as we go through is for the subject dividers, when I move from one topic to another, I've decided to, what I've done is I've used photographs of Lambourne and the surrounding area just so you can see where I am today, or where I live anyway. Và trong cái buổi trình bày thì tôi có sử dụng một số những cái hình ảnh của Lambourne, nơi tôi sống, để chia sẻ trong cái bài báo cáo hôm nay. So what I want to do is set the scene to begin with, and then move on to a section called to treat or not to treat. I then want to look at the classification of antibacterial drugs, then talk about the drug-patient interaction, and at this stage I want to visit the data sheet for Baytril Flavour Tablets for the first time, then look at the use of Baytril in practice, then revisit the data sheet, moving on to resistance and responsible antibiotic use, and obviously ending then with some conclusions. Thì tôi xin được bắt đầu với việc là giới thiệu
về cái sản phẩm Baytril, sau đó sẽ nói về cái vấn đề là chúng ta nên điều trị hay là không nên điều trị. Và tiếp theo là việc phân loại các cái kháng sinh và các cái tương tác giữa con vật với lại thuốc. Rồi tôi sẽ cung cấp một số những cái dữ liệu về Baytril Flavour Tablet và việc sử dụng nó trong thực tế. Sau đó là sẽ có đề cập đến đề kháng cũng như là các cái việc sử dụng kháng sinh một cách có trách nhiệm. Cuối cùng là phần kết luận. Okay. So, setting the scene. So, Baytril is an antibiotic. The active ingredient is N-rofloxacin, and it's a fluoroquinolone antibiotic. And what we can see here is the molecular structure, and you'll notice there's an F in red. It's that F, the fluorine atom, that makes it a fluoroquinolone. Tôi xin giới thiệu về sản phẩm của Baytril, đó là N-rofloxacin, là hoạt chất chính. Các bạn có thể thấy cấu trúc của kháng sinh này nó thuộc nhóm fluoroquinolone với cái gốc fluor ở đây. So, we know that we already have a variety of antibiotics available to us. Chúng ta có thể thấy rất nhiều loại kháng sinh khác nhau trên thị trường. And this is a map of the London Underground, the tube, and it provides quite a useful analogy for treating infections with antibiotics. Và cái hình tôi đưa ở cho các bạn đây, đó là cái hình về cái sơ đồ metro ở London, còn gọi là tube á, thì nó cũng tương tự như là cái việc chúng ta sử dụng kháng sinh điều trị để chống lại các cái nhiễm trùng do vi khuẩn. So it's a complicated map because there's a lot of different tube lines, as we say. This is the area for central London, and we can liken the stations to bacterial species, and the different coloured tube lines, antibiotics. Các bạn có thể thấy cái sơ đồ nó rất là phức tạp. Những cái trạm đó tương tự như là những cái con vi khuẩn, và những cái đường metro đó thì nó có thể là những cái đại diện cho những cái kháng sinh khác nhau mà chúng ta có thể sử dụng để điều trị nhiễm khuẩn. So if we look at this one here, this is a station called Oxford Circus. If we imagine this was a bacterial species, we can see that, well, there's three lines going through it. So this could be a bacterial species where more than one antibiotic would work. They have different routes, different modes of action, but we would have several choices. Như là ông lấy một ví dụ, đây là trạm Oxford Circus. Thì cái điểm này giống như một con vi khuẩn, và tại cái điểm này quý vị có thể thấy là nó có thể có 3 cái đường metro đến, cũng như là có thể sử dụng nhiều loại kháng sinh khác nhau có thể để chống lại một con vi khuẩn. And if we were to look up here, this is a station called King's Cross, St Pancras. There's lots of lines going through it. So again, if this were a bacterial species, we'd have plenty of choice, at least theoretically, in terms of what we could use to treat that particular infection. Hoặc một ví dụ khác, đây là cái trạm King's Cross, Pancras. Thì nếu nó là một cái vi khuẩn thì chúng ta cũng thể thấy là có rất nhiều cái đường đi đến, có nghĩa là có rất nhiều kháng sinh để chúng ta có thể chọn lựa điều trị. However, if we look here at this particular station, there's only one way to get them. And so this is a situation we are not infrequently faced with, where we could be dealing with an infection and there might only be one choice of antibiotic, and that might not be ideal. That's the reality we face today. Một cái ví dụ khác, ở đây thì quý vị thấy cái trạm Cambridge thì nó chỉ có một cái đường thôi, giống như là cái con vi khuẩn này chỉ có một cái loại kháng sinh để điều trị. So
This is a diagram, a drawing of skin. We've got a pyedoma, we have furunculosis, and we ask a lot of our antibiotics. They have to get to the site of infection, and they have to be able to act and deliver their effect. So we must never underestimate what we're actually asking these drugs to do. Ở đây là một cái hình mô học về da bị nhiễm trùng, có mủ. Thì cái vấn đề là chúng ta có rất nhiều cái kháng sinh để điều trị, nhưng mà kháng sinh phải đi đến được cái chỗ nhiễm trùng. And if we actually think about what's going on, we may have an increased blood supply. We have a migration of white blood cells to try and deal with the infection. So we're going to have white blood cells try to phagocytose bacteria. We've got white blood cells breaking down. You've got powerful enzymes, powerful mediators present, cellular debris. There's an awful lot going on, and it's in this environment that our antibiotics have to work. Thì nếu chúng ta suy nghĩ về cái vấn đề kháng sinh nó đi đến cái nơi điều trị á, thì chúng ta cũng nhớ đến các cái vấn đề cơ quan phòng vệ của cơ thể. Ví dụ như là các cái lớp niêm mạc hay là cái hệ thống mạch máu cung cấp cho cơ thể, cho cái da ở khu đó, rồi các cái bạch cầu nó có thể là tham gia vào chống lại cái vi khuẩn, và nhờ vào cái sự cung cấp cái kháng sinh để chống lại nhiễm trùng. So we can think about back to that tube map where which bacteria are we dealing with? Are we going to have several choices? Do we only have one? How suitable is it? So it's something that we really do need to be aware of. Thì chúng ta đã có đề cập có rất nhiều cái kháng sinh có thể sử dụng, nhưng mà chúng ta cần lưu ý là cái kháng sinh nó phải đi đến được cái vị trí của nhiễm trùng. So with apologies to William Shakespeare, the next section is entitled To Treat or Not to Treat. Phần tiếp theo là chúng ta sẽ nói về việc điều trị hay là không điều trị. So the first question we have to ask, not unreasonably, is are bacteria present, and as such, is antibiotic treatment required? We need an accurate diagnosis of infection, and crucially, we need to identify any underlying problems which may influence the disease progression. So comorbidities, is there concurrent disease? Is this patient immunocompromised? Is there dehydration? Are there other things going on which could influence the animal's ability to respond? Thì để mà quyết định điều trị hay không á, đầu tiên chúng ta phải xem thử là có vi khuẩn tồn tại hay không. Bởi vì kháng sinh là để điều trị nhiễm khuẩn. Thứ hai là chúng ta phải cần có những cái chẩn đoán một cách chính xác về nhiễm trùng. Thứ ba là các cái bệnh có liên quan đến cái căn bệnh mà có nhiễm trùng. Ví dụ như là nhiễm trùng ở thận có đồng thời với lại suy thận hay không, hay là ở những cái bệnh nhân có suy giảm miễn dịch hoặc là đang bị mất nước. So the questions we need to ask ourselves is, well, which organ system is involved? Is this infection acute or chronic? If we don't have culture and sensitivity, what are the most likely pathogens at the site of infection? So, for example, if we were treating cystitis, we could assume the most likely pathogen would be E. coli. Which is the most effective antibiotic against that pathogen? Oops. Hang on, I'll go back. There you go.
how much antibiotic is needed at the site of infection? Can you come back the previous slide? Yeah. Yes. Okay. Trong cái quá trình chọn lựa kháng sinh á, thì nó có một số những cái vấn đề cơ bản, coi như là nguyên tắc, đó là chúng ta xem thử cái cơ quan mà nó bị nhiễm khuẩn là cơ quan nào, cái nhiễm khuẩn đó đang ở dạng cấp tính hay là mãn tính. Khi mà điều trị á, thì chúng ta sẽ đoán thử coi như là cái kháng sinh, cái vi khuẩn nào là cái vi khuẩn có thể nguyên nhân gây ra tại cái cơ quan đó. Ví dụ như là khi nhiễm khuẩn bàng quang thì cái vi khuẩn thường thấy đó là E. coli. Tiếp theo là chúng ta xem thử trong các cái kháng sinh á, thì kháng sinh nào là sẽ có hiệu quả nhất để chống lại cái mầm bệnh mà chúng ta đã đoán. So, how much antibiotic is needed at the site of infection, and how easy is it going to be to achieve that level? What would be the preferred dose and route of administration of that antibiotic? Can this animal be treated at home, or is the treatment such that the animal would need to be hospitalized? Are there any side effects or toxicity issues that we need to be aware of? A really crucial one is owner compliance. We can have really good treatment, but if the owners can't or won't use it, then it's useless. And the last point to make on this slide would be, I've put cost in brackets. Cost should never be a consideration in as much as we should always offer the client the best. Let him or her decide if they can afford it or not, but it wouldn't be for us to make the judgment as to whether they could afford something. You know, they walk into the surgery, you think, oh, they can't afford this. Always offer the best and let them decide. Tiếp theo là khi dùng kháng sinh á, chúng ta cần phải xem xét là sẽ dùng bao nhiêu kháng sinh để nó có thể đạt được cái nồng độ tại nơi điều trị. Tiếp theo là cái liều dùng bao nhiêu, cái đường cấp như thế nào. Ví dụ như là có thể cấp ở nhà hay không, bằng đường uống, hay là phải đưa vào trong bệnh viện điều trị. Tiếp theo là những cái tác dụng phụ hay là độc tính của kháng sinh á, có nghiêm trọng hay không. Vấn đề phối hợp của chủ nuôi cũng rất là quan trọng trong điều trị. Nếu mà chủ nuôi không có phối hợp á, thì có khi là cái cuộc điều trị đó nó sẽ thất bại. Tôi đặt cái điểm cuối cùng là về giá trong cái ngoặc. Ý ở đây là chúng ta sẽ thảo luận với lại chủ nuôi để chọn ra cái loại thuốc hay là các giải pháp nào mà là tốt nhất cho họ, chứ không phải là cái giá rẻ của cái thuốc. So what I want to move on to now is the classification of antibacterial drugs, and this is where we'll start to see some of the particular features and benefits of Baytril. Bây giờ tôi sẽ nói tiếp theo là cái phần phân loại các cái chất kháng khuẩn theo cơ chế tác động, theo cái kiểu nó ức chế vi khuẩn, theo phổ tác động, và cái loại kháng sinh là phụ thuộc thời gian hay phụ thuộc nồng độ. Cái đầu tiên tôi sẽ muốn nói đến đó là cơ chế tác động của kháng sinh.
we have a basic core quinolone structure, and we know that the side chains provide particular features and benefits or characteristics of the product. Tôi xin nói đến cái cấu trúc của nhóm quinolone, và như quý vị có thể thấy trên cái màn hình á, thì cái F này là nó đại diện cho fluoroquinolone so với lại cái quinolone từ ban đầu. Nhưng mà ngoài ra nó còn có những cái nhánh để mà nó có thể gia tăng cái tác dụng của enrofloxacin. And we know that the different antibacterial agents work at different sites. If we look at this diagram here, just to give you a couple of examples, we know that the beta-lactams, so penicillins and cephalosporins, interfere with cell wall synthesis. Fluoroquinolones impact on DNA replication. So that is a mode of action and a site that is unique to the fluoroquinolones. Như quý vị có thể thấy trên cái sơ đồ á, thì những cái kháng sinh ví dụ như là penicillin hay là cephalosporin nó sẽ ức chế tổng hợp thành tế bào vi khuẩn. Trong khi đó fluoroquinolone thì nó ức chế sự nhân lên của DNA. So this is where the fluoroquinolones act on this double-stranded DNA structure. Thì quinolone nó sẽ tác động lên cái DNA, cấu trúc DNA, cái vòng kép của DNA ha. So we know that enrofloxacin will bind to two key enzymes in the bacterial DNA. The two enzymes are outlined here, DNA gyrase and topoisomerase 4. If we're targeting a gram-negative organism, the primary target will be the DNA gyrase. If, on the other hand, we're up against a gram-positive infection, then the topoisomerase 4 will be the first and primary target. Trên cái sơ đồ này, quý vị sẽ thấy fluoroquinolone nó sẽ bám lên hai cái enzyme quan trọng trong DNA của vi khuẩn. Đó là DNA gyrase và topoisomerase 4. Nếu mà fluoroquinolone tác động lên vi khuẩn gram âm thì nó sẽ gắn lên cái DNA gyrase. Còn nó tác động lên vi khuẩn gram dương thì nó sẽ gắn lên topoisomerase 4. So, just to provide a sort of an overview of what they're actually doing, these enzymes, the DNA gyrase supercoils the bacterial DNA to fit it into the cell. The topoisomerase 4 enzyme allows separation of copied daughter chromosomes. So, as you know, information is copied by looking at the code in sections of DNA. That information is copied, and this enzyme topoisomerase 4 allows the daughter chromosome to separate from the original one, and they can go into their respective cells. Trên đây tóm tắt cho quý vị thấy về cái cơ chế của hai cái enzyme DNA gyrase và topoisomerase 4. Thì cái DNA gyrase này nó giúp cho cái chromosome của vi khuẩn nó được co lại, gọi là cuộn xoắn nhiều cấp độ để mà nó có thể ở bên trong của cái con vi khuẩn này. Trong khi đó thì cái enzyme topoisomerase 4 thì nó giúp cho cái việc là giãn các cái cấu trúc DNA này để từ đó làm mẫu thì mới nhân đôi cái DNA lên được, và đó là cần thiết cho cái sự nhân đôi của tế bào vi khuẩn. And just to show you the extreme coiling of the bacterial chromosome, this is a picture of E. coli. It has been treated with an enzyme
and then placed in water to make it extrude, to expel its DNA. If you were to stretch the DNA out, that would be 1.5 millimeters long, or put another way, 1,000 times the length of the cell. So we can see how tightly coiled that chromosome must be to fit inside that cell. Ở đây là một cái hình để cho quý vị thấy là cái DNA nó dài cỡ nào và nó cần phải cuộn xoắn rất là nhiều cấp độ để mà nó có thể chèn vô trong cái con vi khuẩn. Thì bên đây là một cái hình con vi khuẩn E. coli nó được xử lý để mà cái DNA nó được thoát ra, và người ta đo được là nếu mà kéo dài ra đó thì cái DNA nó lên đến là 1,5 mét, có nghĩa là nó lên gấp 1.000 lần so với lại cái kích thước của cái con vi khuẩn. Vậy nó phải cuộn xoắn rất là nhiều cấp, rất là chặt để mà nó có thể chèn vào trong con vi khuẩn. So enrofloxacin will interfere with this DNA gyrase, so it interferes with this supercoiling, and in a gram-positive bacterium, it would interfere with the topoisomerase 4, which allows copied chromosomes to actually separate. Như vậy thì fluoroquinolone nó tác động lên cái DNA gyrase trong cái vấn đề cuộn xoắn của DNA, và topoisomerase 4 trong cái việc là duỗi xoắn để có thể nhân đôi DNA. So really the twisting, the untwisting, that supercoiling of the chromosome can no longer take place. The separation of the chromosomal strands can no longer happen. So really we see it's going to interfere with that bacterial metabolism, and we'll have the destruction of the bacterium. Như vậy cơ chế tác động của Baytril đó là làm không có co xoắn lại được của các cái chromosome, hoặc là không thể tách rời các cái chromosome để nhân đôi, dẫn đến là sự phá hủy của tế bào vi khuẩn. So the next thing I want to look at is spectrum of activity. One of the ways that we can assess the activity of antibacterials is the so-called four-quadrant approach. And here we can see that. In one box we have gram-positive aerobes. In the next one, gram-negative aerobes. We have obligate anaerobes. And in the last box, penicillinase producing Staphylococcus species. A penicillinase is a beta-lactamase, an enzyme which can actually inactivate beta-lactam antibiotics. And the bacteria at the bottom are atypical bacteria because they either don't stain with a gram stain at all, or they stain unpredictably. Tiếp theo là tôi nói về cái phổ tác động của enrofloxacin. Trong cái bảng này nó có 4 cái khối bao gồm vi khuẩn gram dương, vi khuẩn gram âm, vi khuẩn kỵ khí, vi khuẩn Staphylococcus sinh ra cái enzyme penicillinase, và một nhóm các cái vi khuẩn khác tôi để ở phía dưới, tại vì những cái vi khuẩn này nó không có nhuộm gram được, nó không có cái thành tế bào. So if we were to plot Baytril in this four-quadrant approach, then it would be good activity for the gram-positive aerobes, very good activity for the gram-negative aerobes, no activity for obligate anaerobes. Baytril does not work against obligate anaerobes. And it is not inactivated by beta-lactamases. It is not inactivated by that enzyme. What I have done is at the side I put a frown with against MRSP. We get asked if Baytril should be used, or fluoroquinolones should be used for MRSP. Not a good idea. It's such a difficult organism to deal with. My advice would be, if you have a case of MRSP, you should speak to somebody like Dr. An to get advice as to how to deal with the case.
Thì cái phổ tác động của Baytril á, quý vị có thể thấy là nó tác động từ tốt đến rất tốt trên vi khuẩn ram âm và ram dương hiếu khí, nhưng mà nó không tác động lên vi khuẩn kỳ khí. Đối với các con vi khuẩn Staphylococcus mà tạo ra cái enzyme penicillina thì nó vẫn có tác động được, tuy nhiên nó lại không có hiệu quả đối với cái con Staphylococcus pseudo intermedius mà có đề kháng với methicillin. Trong trường hợp này thì quý vị sẽ phải tham khảo các cái kháng sinh đồ chẳng hạn để xem là cái kháng sinh nào có thể tốt. So the next thing would be to look at the method of suppressing bacterial growth. And broadly speaking, we can divide our antibacterial drugs into two classes. They are bactericidal or bacteriostatic. Now, bactericidal drugs kill bacteria. They have a rapid lethal action. Bacteriostatic drugs, on the other hand, they don't kill bacteria, but they inhibit their growth. And what they do is they buy you time because they depend upon the host's immune system to kill and remove the bacteria. They don't kill bacteria themselves, and they tend to be active against growing and replicating bacteria, but not against dormant ones. There was a feeling that bactericidal drugs would be preferable for immunocompromised patients, but the evidence isn't so clear-cut. Some people still believe that's the way to go, but as I said, the evidence isn't so strong. Về cái kiểu tác động của kháng sinh á, thì chúng ta có hai nhóm là kháng sinh sát khuẩn và kháng sinh tĩnh khuẩn. Kháng sinh sát khuẩn nó sẽ có cái tác động nhanh và gây chết vi khuẩn. Trong khi đó kháng sinh tĩnh khuẩn thì nó chỉ ức chế sự phát triển của vi khuẩn thôi, và nó phụ thuộc vào cái hệ thống miễn dịch của cơ thể để tiêu diệt và loại bỏ vi khuẩn. Do đó trong những cái trường hợp mà bệnh nhân có những cái bệnh nền hay là những cái trường hợp mà bệnh nặng á, thì chúng ta không nên dùng cái kháng sinh tĩnh khuẩn. And just to show you here, this is looking at whether antibiotics are bactericidal or bacteriostatic. We can see that a number of them are bactericidal, including the fluoroquinolones. Those which are actually bacteriostatic would include things like tetracyclines, macrolides, and eicosamides, but fluoroquinolones kill bacteria. Trong cái bảng đây các bạn có thể thấy hai nhóm, đó là sát khuẩn, trong đó có fluoroquinolone, và nhóm kháng sinh tĩnh khuẩn thì có các cái kháng sinh như tetracycline, macrolide. So, as we said, it's bactericidal, it kills bacteria. We're not relying on the body's immune system to kill bacteria. And the other thing is that it will act against bacteria whether they're active and replicating, or indeed if they're dormant and not replicating so much. So, active or dormant, it will work. Cái Baytril á có tác động như là sát khuẩn, tiêu diệt vi khuẩn, và nó cũng không phụ thuộc vào cái hệ thống miễn dịch của cơ thể để tiêu diệt vi khuẩn, và nó tiêu diệt những cái vi khuẩn hiện có cũng như là các cái vi khuẩn đang tăng trưởng. And the last area to consider is whether an antibiotic is time or concentration dependent. Broadly speaking, our antibiotics will be time dependent or concentration dependent. If an antibiotic is time dependent, it's about keeping the level of drug above the MIC for preferably 80%, but at least 50% of the time. We don't need to be massively above the MIC. It's about maintaining the levels above the MIC, and this is where, therefore, dose and particularly frequency of administration are so crucial.
The other side is a concentration-dependent antibacterial type of a dosing curve. We've got, again, concentration of drug in plasma plotted against time. And for these sorts of drugs, it's all about getting as high a peak of drug as we can. We want to exceed the MIC by as great a margin as we can. We don't need to stay above the MIC for the dosing interval. Here it's different. We want to get as high a peak as we can, and this is where we would find enrofloxacin. It's a concentration-dependent antibiotic. Cái phần cuối cùng đó là phân loại kháng sinh sát khuẩn phụ thuộc thời gian hay là phụ thuộc nồng độ. Thì cái nhóm kháng sinh sát khuẩn phụ thuộc thời gian á, khi chúng ta cung cấp, chúng ta không cần cung cấp quá cao cái nồng độ, chỉ cần cái nồng độ của nó cao hơn gấp rưỡi so với lại cái ngưỡng MIC là được, và duy trì cái nồng độ này trong cái khoảng thời gian điều trị. Trong khi đó, đối với kháng sinh phụ thuộc nồng độ thì chúng ta cố gắng đưa cái liều cao và đạt được cái nồng độ đỉnh rất là cao so với lại cái ngưỡng MIC của nó. Và fluoroquinolone là cái nhóm kháng sinh phụ thuộc nồng độ. So if we wanted an analogy, we could think in terms perhaps of the time-dependent antibiotic being more like the sprinkler you use in the garden. If we're thinking about a concentration-dependent antibiotic, perhaps more like this jet in the hose attachment. So a bit of a rough and ready comparison, but it gives an idea. Ông có muốn có một cái so sánh, ví dụ như là cái kháng sinh phụ thuộc thời gian á, thì nó giống như cái vòi phun để trong vườn á, chúng ta tưới. Còn khi mà chúng ta dùng kháng sinh phụ thuộc nồng độ á, thì nó giống như cái vòi áp lực cao vậy đó. So to summarize this particular section, what we can say now is that we know Baytril targets DNA replication. We know it's a broad-spectrum antibiotic. It has very good activity against gram-negative aerobes. It has very good activity against Staph pseudointermedius. It's bactericidal. It has concentration-dependent activity, and it has activity against dormant bacteria, and this can have potential benefits for chronic infections. Như vậy, tóm tắt lại, Baytril có một số những cái đặc điểm là nó tấn công vào sự nhân đôi của DNA, phổ kháng khuẩn rộng, nó rất có hiệu quả chống lại vi khuẩn gram âm hiếu khí, rất hiệu quả chống lại Staphylococcus pseudointermedius, là kháng sinh sát khuẩn phụ thuộc nồng độ và chống lại được cả những cái vi khuẩn đang hiện có. Đó rất là hữu hiệu cho điều trị những cái nhiễm khuẩn mãn tính. So what I'd like to move on to now is the drug-patient interaction, which is a very important topic. We've looked at the classification of our antibacterial drugs, and we've said how important it is to understand how they work, but none of that tells us whether they're going to get into the tissues or not. So that doesn't tell us how likely it is that something will get into the site of infection and exert its effect. This is where we need to look at the drug-patient interaction. Như chúng ta đã nói, kháng sinh muốn có hiệu quả thì nó phải vào được đến nơi nhiễm trùng. Và đó chính là cái lý do chúng ta nói về tương tác giữa thuốc với lại con vật bệnh. So when we consider the interaction of the drug with the patient, there are two important scenarios that need to be considered. We have pharmacokinetics and pharmacodynamics. Khi nói về tương tác của thuốc và con bệnh thì chúng ta sẽ nói về hai cái khía cạnh, đó là dược động học và dược lực học. Put simply, the pharmacokinetics is the effect of the body on the drug, and the pharmacodynamics is the effect of the drug on the patient. Nói ngắn gọn, dược động học là tác động của con vật lên thuốc và dược lực học là tác dụng của thuốc lên con vật. And this would apply for any drug at all in any species of animal.
So with the pharmacokinetics, it's the effect of the body. The effect of the body on the drug. So we would look at absorption, distribution, metabolism, and excretion. And what we're interested in really is the concentration of a drug in the tissues, and usually, but not invariably, in the blood over a period of time. Về dược động học thì nó xảy ra với tất cả mọi loại thuốc, với tất cả mọi động vật. Nó liên quan đến các cái quá trình là hấp thu, phân bố, chuyển hóa và bài thải. Và cái chúng ta quan tâm đó là nồng độ của thuốc tại cái mô bệnh, chứ không phải là nồng độ của thuốc trong máu theo thời gian. And the pharmacodynamics, as we said, is the effect of the drug on the patient. So it could be acting on the cardiovascular system, on the central nervous system, whatever, but it's the other side of that coin. What does the drug do to the patient? What is the effect we wanted to have on the patient? Dược lực học là tác dụng của thuốc lên con vật. Ví dụ nó tác động lên hệ tim mạch như thế nào, nó tác động lên hệ thần kinh như thế nào. And so if we think about Baytril, what we'll do now is we'll look at the absorption, the distribution, the metabolism and the excretion. So for Baytril, enrofloxacin is highly bioavailable, whether given orally or by injection. So in other words, when we give this product by injection or by mouth, a lot of that administered dose is available to treat the infection. In terms of distribution, enrofloxacin has a high volume of distribution. It gets into the tissues very well. Quintin McKellar was a professor of pharmacology at the Royal Veterinary College, and he said the distribution of fluoroquinolones following absorption is excellent, and enrofloxacin is right up there when it comes to volume of distribution. Metabolism occurs in the liver, and enrofloxacin is partially metabolized to ciprofloxacin, which is itself an active metabolite, and that would be about 25 to 40% metabolism from enro to cipro, and the excretion would be via the urine and the bile. Nói về dược động học của enrofloxacin á, thì enrofloxacin có sinh khả dụng rất là tốt. Có nghĩa là khi chúng ta đưa thuốc bằng đường uống vào á, thì thuốc nó sẽ đi vào được trong cơ thể, cũng tương đương với lại cái việc tiêm chích. Thứ hai là phân bố, thì thuốc có cái VD, nghĩa là thể tích phân bố cao, có nghĩa là nó phân bố đến các cái mô trong cơ thể rất là tốt. Về chuyển hóa thì cái chuyển hóa của enrofloxacin nó sẽ biến thành ciprofloxacin và nó vẫn còn hoạt tính. Và cái sự chuyển hóa này nó xảy ra chủ yếu ở gan, xảy ra đối với khoảng 25 cho đến 40% loại thuốc. Và sau đó thì thuốc nó sẽ được thải qua nước tiểu và mật. So we said that Baytril is a concentration dependent antibiotic, and so this is a situation where we want to get as high a peak as possible. And what we know for dogs and cats when they're dosed with the tablets is we have a high Cmax, and in the dog it takes 2 hours post-treatment to get to that peak level, and the bioavailability is very high. 95% of the administered dose is absorbed and available to treat the infection. In cats, that situation is even better. We see a higher Cmax. It only takes half an hour to reach that peak concentration, so it gets there really, really quickly, and the bioavailability is 100%. So all of the dose is available to treat infection. Đây là các bản dữ liệu về dược động học của Baytril, một cái thuốc kháng sinh sát khuẩn phụ thuộc nồng độ. Thì ở chó, quý vị có thể thấy là nó đạt được nồng độ Cmax rất là cao. Lưu ý cái số này nha, 1,67 microgram trên ml. Nó rất cao hơn so với lại cái ngưỡng MIC.
và cái thời gian để đạt được cái nồng độ Cmax đó nó mất khoảng 2 tiếng. Còn cái sinh khả dụng là nó 95%, có nghĩa là khi mình cung cấp 100% lượng thuốc bằng đường uống thì nó sẽ đi vào máu và đi vào trong cơ thể được 95%, nó bị mất mát rất là ít. Ở trên mèo thì thậm chí còn tốt hơn, quý vị thấy Cmax nó bằng 1,76 microgram trên ml, chỉ cần 0,5 giờ là đạt được, và sinh khả dụng thậm chí là lên đến 100%, có nghĩa là tương đương với lại tim tĩnh mạch. And we do know about the tissue concentrations for the dog and the cat. So we know that when we give that standard dose, and this is looking at just that standard oral dose of Baytril, that we see that we know the levels we reach in the tissue. So we know that when we administer the product, it does get into the tissues, it distributes very well for the dog and the cat. Như hồi nãy có nói, cái nồng độ trong các cái mô, những cái cơ quan mà bệnh á, nó sẽ quyết định xem là có tiêu diệt được vi khuẩn, nhiễm khuẩn hay không. Thì ở đây là hai cái bảng nói về nồng độ trong từng cái mô của con chó sau khi mà cấp thuốc Baytril 5mg trên kg, 5mg trên kg thể trọng. Thì cái những con số ở đây quý vị sẽ thấy là nó là ví dụ như là ở xương, ở cơ, các cái mô ha, thì nó cũng rất là cao, cao hơn nhiều so với cái nồng độ trong cái huyết thanh và cao hơn với cái MIC. And something to bear in mind in terms of some of the other features of enrofloxacin is that it's lipophilic. This means that it is able to cross cell membranes. So not only can it get into the tissues, but it can actually get inside cells. So it can reach high concentrations not only extracellularly, but also intracellularly. And unlike some antibiotics of other classes, the fluoroquinolones are not bound up in subcellular organelles or lysosomes, but remains free in the cytosol, in the cytoplasm as active compound. And this is of benefit because it enables it to deal with susceptible obligate or intracellular pathogens such as staphylococci. Một cái đặc điểm nữa là Baytril có cái tác động nội bào, bởi vì enrofloxacin là một cái kháng sinh tan trong lipid và nó có thể băng qua cái màng tế bào. Chúng ta biết là màng tế bào bản chất là lipid ha. Như vậy thì nó không chỉ ở ngoài tế bào trong các cái mô mà nó còn có thể đi vào bên trong tế bào nữa. Một cái điểm thứ hai nó khác so với những kháng sinh khác, đó là khi vào bên trong tế bào thì nó lại không có gắn với lại cái lysosome hay là những cái tiểu bào quang ở bên trong tế bào, mà nó nằm ở dạng tự do ở trong nguyên sinh chất. Và như vậy thì khi tự do nó sẽ có cái tác dụng. Trường hợp này chúng ta có thể thấy là nó điều trị được những cái nhiễm khuẩn nội bào. Ví dụ như là một số trường hợp Staphylococcus nó chui vào trong tế bào. And this is to demonstrate some work that was done using Baytril at a slightly higher dose rate, but this is more to demonstrate the principle. And this is looking at the levels of enrofloxacin and ciprofloxacin in canine alveolar macrophages and the plasma after a single oral administration of Baytril. And what we could see is that we have a concentration of enrofloxacin and its metabolite, ciprofloxacin, in the macrophages relative to the plasma. And of course, if we've got a situation where we're treating, for example, a bronchopneumonia, then of course we want the drug in the lungs. We don't want it sitting in the plasma. So the fact it gets into the macrophages is of real value. Trên cái biểu đồ này, quý vị có thể thấy hàm lượng của enrofloxacin và các cái chất chuyển hóa của nó là ciprofloxacin người ta đo được ở trong cái đại thực bào phế nang
để là một cái minh chứng cho thấy nó đi vào trong phổi được so với lại huyết tương. Sau khi cung cấp một liều duy nhất đường uống thì quý vị có thể thấy cái hàm lượng cái thuốc này nó rất là cao trong cái đại thực bào phế nang so với lại huyết tương. So we also know that white blood cells phagocytose bacteria. It's an integral part of the body's defenses. However, we also know that this is not always successful in destroying the bacteria, and it means that white blood cells could actually shield bacteria from antibiotics, and this could lead to persistent infection because the cells end up acting as a reservoir of infection. But we also know that enrofloxacin can penetrate phagocytic cells, and it has been shown to accumulate in white blood cells at up to 100 times the corresponding plasma concentration. And also, we know that fluoroquinolones can kill intraphagocytic bacteria, these bacteria sitting within the phagocytes. And also, fluoroquinolones have been shown to actually positively interact with the major killing mechanisms used by the phagocytes. We actually have a synergistic effect in terms of the killing of the bacteria. And it has been suggested that the phagocytes accumulating at the site of infection may also act as a drug delivery device. So there's been some initial work looking at that. But we know, as I said, that the quinolones are able to get into the cells and exert an effect inside them. Bây giờ chúng ta nói đến cái tương tác giữa Baytril với lại các cái tế bào thực bào. Thì chúng ta biết là tế bào bạch cầu, tế bào đại thực bào nó có một cái hay là nó sẽ tiêu diệt cái mầm bệnh, là một cái hệ thống phòng vệ của cơ thể chúng ta bằng cái giải pháp thực bào. Tuy nhiên không phải lúc nào cái đại thực bào đó cũng thành công, bởi vì đôi khi nó lại là che giấu cái vi khuẩn và nó né được cái kháng sinh, làm cho cái kháng sinh không có hiệu quả trong những cái điều trị kéo dài. Do cái bạch cầu nó có vai trò này, trong trường hợp này nó giống như là một cái nơi tồn trữ của vi khuẩn. Nhưng mà người ta tìm thấy cái minh chứng là cái enrofloxacin nó có thể đi vào trong cái tế bào đại thực bào ở cái nồng độ tích lũy lên đến 100 lần so với cái nồng độ trong huyết tương, và nó có thể tiêu diệt các cái vi khuẩn trốn trong cái đại thực bào. Ngoài ra người ta còn thấy rằng cái fluoroquinolone nó có tương hợp, có nghĩa là nó hợp lực với lại cái đại thực bào trong việc tiêu diệt các cái vi khuẩn. So this is by David Aucoin, who collated some information, and what we can see is that looking at the different classes of antibiotics, some are better than others at penetrating cells. So if we look here, for example, at the fluoroquinolones, then we can see they are excellent at penetrating into the cells. They're not bound up in the lysosomes, but they remain free in the cytosol, in the cytoplasm, and are able to express their activity. By comparison, if we look at beta-lactams and aminoglycosides, they are poor at penetrating cells, but that's no surprise. They're not lipophilic, they're hydrophilic, which means they're not going to get inside cells terribly well anyway, so we can see a clear difference there. Macrolides and nicotinamides, yep, they penetrate cells, but they are also partially bound up in the lysosomes, and of course they have narrower spectrum of activity anyway. So fluoroquinolones, they get into the cells, they're not bound up in the lysosomes, they're free in the cytoplasm, and they can express their activity. Cái bảng này nói về đặc điểm đi vào bên trong các tế bào của các cái nhóm kháng sinh. Ở đây là fluoroquinolone phân tán tốt vào trong tế bào, nó không gắn với lysosome, nó tồn tại ở cái thể tự do ở trong nguyên sinh chất và nó có cái tác động rất là tốt. Trong khi đó nếu mà so với beta-lactam thì chúng ta thấy beta-lactam không có phân bố vào được bên trong tế bào, bởi vì nó là nhóm kháng sinh tan trong nước.
và những cái đặc điểm bên đây thì nó cũng khác. Đối với macrolide thì chúng ta thấy nó phân bố rất là tốt, tuy nhiên nó lại gắn với lại cái lysosome, và cái thứ hai là cái phổ tác động của nó thì nó hẹp hơn so với fluoroquinolone. And in terms of the effect on the phagocytes, fluoroquinolones, they don't impact on chemotaxis. So the migration of phagocytes to the site of infection, fluoroquinolones have no effect on that. However, they do enhance the process of phagocytosis, and they do enhance what's called an oxidative burst, which is the cell makes use of reactive oxygen species to kill bacteria. The fluoroquinolones enhance that, and so we can see that overall, if we look at the column on the right-hand side, that the fluoroquinolones enhance the killing effect of phagocytes. Beta-lactams, by comparison, they're poor at penetrating cells. So are the aminoglycosides. Macrolides get into the phagocytes, but they're not bringing any benefit by being there. So we can see that when it comes to fluoroquinolones, they do score well for their ability not only to get inside the cells, they retain their activity, they enhance the activity of the phagocytes as well. Could you please explain the chemotaxis? The chemotaxis is actually the migration of white blood cells in response to, in effect, chemical release of chemicals by the bacteria. So the cells, the phagocytes rather, will actually hunt down the bacteria, and that obviously process is chemotaxis, but the fluoroquinolones have no bearing on that. That activity is not improved by the fluoroquinolones. That's all down to the phagocytes themselves. So that part is just what they do. But the chemotaxis is like following a chemical trail, and the phagocytes, that's in effect how they get to the bacteria by the process of chemotaxis. Ok. Trên cái bảng thì nói về tác dụng của các cái nhóm kháng sinh lên các cái tế bào vi khuẩn tế bào thực bào. Các cái fluoroquinolone thì nó không có ảnh hưởng đến việc lôi kéo các cái tế bào bạch cầu đến cái ổ viêm, nhưng mà nó làm gia tăng cái quá trình oxy hóa cũng như là gia tăng cái quá trình thực bào, và từ đó là tiêu diệt cái vi khuẩn. Trong khi đó thì chúng ta có thể làm một cái so sánh đối với macrolide, thì nó không có ảnh hưởng đến sự lôi kéo bạch cầu, nhưng nó cũng không làm ảnh hưởng đến sự oxy hóa. Nó có làm gia tăng cái sự thực bào nhưng không ảnh hưởng đến cái việc tiêu diệt vi khuẩn. This is an image of a dog suffering with it's got obviously a pyoderma. It has a mucocutaneous involvement, and it's important to bear in mind that if we give an antibiotic, there's a number of factors which can affect the transport of antibiotics to the site of infection. I don't intend to go through the list, which I shall show you in a moment. But again, it's a bit like, which organisms do we have and what are the options to actually treat that infection? If we have an infection, will the antibiotic actually get there? So obviously you can see the problem here. If we identify the bacteria, or we know which bacteria are there, which ones are going to be suitable? Tiếp theo là ta nói về những cái yếu tố ảnh hưởng đến sự vận chuyển của kháng sinh đến cái vị trí nhiễm trùng. Thì nếu có một cái vi khuẩn gây ra nhiễm trùng, có nhiều cái kháng sinh để chọn lựa, thì chúng ta sẽ xem thử coi là các cái tương tác làm sao đó để cho kháng sinh đến được các cái vị trí nhiễm trùng. So all of these can impact on whether the antibiotic will get to the site of infection. I don't intend to discuss them. I just want to show the number of factors that can impact on the
potential successful failure of our antibiotic. Các cái yếu tố ảnh hưởng đến cái sự vận chuyển kháng sinh đến cái vị trí nhiễm trùng được liệt kê ở phía dưới đây. It is worth noting that of some of the more interesting or surprising drug-patient interactions that aminoglycosides are inactivated by pus, by cations in mucus. Aminoglycosides don't get into the lungs very well, and they can be inactivated by necrotic debris. Beta-lactams don't work so well in the presence of cellular debris. They're not a good choice for lung infections actually either. So neither of them penetrate the lungs terribly well. And ironically, tetracyclines, which are heavily used for respiratory tract infections in large and small animal medicine, they can adversely affect the mucociliary apparatus, the clearance of mucus and materials up the respiratory tract. Tetracyclines can impact on that. Lấy một ví dụ như là aminoglycoside sẽ bị vô hoạt khi có chất mũ hoặc là các cái cation. Còn beta-lactam thì nó sẽ làm giảm cái hiệu quả nếu mà nó đưa vào trong những cái mô mà có những cái tế bào bị tổn thương. Beta-lactam và aminoglycoside thì không đi vào trong phổi tốt được. Hoặc là các kháng sinh nhóm tetracycline thì thường ít được sử dụng trong thú nhỏ bởi vì nó có một số những cái tác dụng phụ đến cái hệ thống lông rung ở trên đường hô hấp. So what I'd like to do now is share with you some of the information from the datasheet for the Baytril Flavour Tablets. And these are the indications for use in the dog and cat. So we have urinary tract infections, including a variety of pathogens here, and things like E. coli and proteins are very important. And we also have an indication for respiratory tract infections, including, and you can see a number. Tiếp theo là tôi xin trình bày cho quý vị về cái chỉ định của Baytril Flavour Tablet cho chó và mèo trong điều trị nhiễm trùng đường hô hấp, đường tiết niệu. Ở đây quý vị thấy con vi khuẩn E. coli rất là quan trọng trong những cái nhiễm trùng này. Just a minute. Không cách nào giảm được hết hả? Nó cứ vọng lại, khó dịch quá. Hay nó cứ vọng lại cái giọng. Ok, continue. Chỉ định tiếp theo của Baytril Flavour Tablet là sử dụng trong điều trị nhiễm trùng da sâu gây bởi Staphylococcus pseudointermedius, kể cả những cái nhiễm trùng thứ cấp hoặc là vết thương hoặc là các cái khối áp xe.
ở mèo thì người ta có thể điều trị những cái nhiễm trùng đường hô hấp mà do những cái con vi khuẩn đề kháng kháng sinh gây ra, thậm chí là những cái nhiễm trùng đường tiết niệu mãn tính. The dose rate for dogs and cats is 5 milligrams per kilogram body weight once a day. Now, in simple infections, Baytril Flavour Tablet should be given for 2 to 3 days beyond clinical remission. However, what we should also say is that if there is no improvement within 5 days of starting treatment, you should reevaluate your diagnosis and, if appropriate, consider a different antibiotic. And if we have a deep or complex infection, so for example pyodermas or discharging sinuses, then an extended course may be required and progress should be regularly reviewed. Về cái liều dùng thì chúng ta sử dụng trên chó và mèo là 5 mg trên 1 kg trên một ngày. Trong những cái nhiễm trùng đơn giản thì thuốc chỉ cần đưa 2 đến 3 ngày. Nếu mà triệu chứng lâm sàng biến mất thì thôi. Còn nếu mà trong vòng 5 ngày chúng ta thấy nó không có đem lại kết quả thì có thể là phải chẩn đoán lại, bởi vì nó có thể là những cái nguyên nhân khác. Trong các cái nhiễm trùng sâu hoặc là phức tạp thì cái thời gian mà điều trị có thể kéo dài hơn, và cái diễn tiến của nó thì cũng nên phải được thường xuyên kiểm tra xem là nó có cải thiện hay không. So what I'd like to do now is think about use in practice. And what I will just point out, if anybody's interested, the cattle on the right are Highland cattle. They originate from Scotland. They're very hairy and they can have a bad attitude. Bây giờ ta sẽ nói về cái việc sử dụng trên thực tế. Thì ông có trình chiếu cái những cái con bò sữa ở Scotland. So what I'd like to do first of all is think about urinary tract infections. Now, infections don't just happen. If an infection establishes in the urinary tract, it's because it's managed to, in effect, overcome the defenses. I'm going to show a list of those defenses. I'm not going to work through them. I just want you to see how many defense mechanisms there are, and if an infection establishes, something has happened to allow this infection to overcome the defenses and cause a problem. Thì ông nói về cái nhiễm trùng đường tiết niệu. Đầu tiên là cái nhiễm trùng nó không có tự nhiên mà nó xảy ra. Khi mà nhiễm trùng xảy ra có nghĩa là cái hệ thống phòng vệ của chúng ta hay là con vật nó đã không chống lại được các cái vi khuẩn. Và cái bảng 3.8 chiếu trên đây nó cho một số những cái cơ chế của đường tiết niệu mà chống lại cái nhiễm trùng. And we need to think about our terminology. Bacterial infections are unlikely to be confined to the bladder and not affect the urethra. So maybe we shouldn't talk about cystitis. We should talk about the lower urinary tract infection. And if we're thinking about the upper urinary tract, then bacterial infections are unlikely to be confined to the renal tissues and the renal pelvis without involving portions of the ureters. So maybe we shouldn't talk about pyelonephritis, but we should talk about an upper urinary tract infection. Các cái vị trí nhiễm trùng thì vi khuẩn nó thường là chắc không xảy ra trong ở cái bàng quang, cũng không ảnh hưởng đến cái đường tiết niệu. Thì có hai cái từ người ta thường hay sử dụng, đó là nhiễm trùng đường tiết niệu trên và nhiễm trùng đường tiết niệu dưới. And we know that when it comes to these urinary tract infections, that gram-negative coliforms will make up about 60 to 70% of urinary pathogens in the dog and cat, and
we know that E. coli predominates. It's going to be involved in about 35 to 50% of cases. We know that Proteus mirabilis and Klebsiella pneumoniae are going to account for about 20 to 25% of cases, and Staph pseudointermedius will represent about 10 to 20% of urinary pathogens. And we also know that in most cases, urinary tract infections will be due to one bacterial species only, usually E. coli, but we can see infections involving more than one pathogen. About 15 to 20% can be due to the presence of several bacteria. Với những cái nhiễm trùng đường tiết niệu á, thì các vi khuẩn gram âm trong nhóm coliform thì thường là chiếm khoảng 60 đến 70% trong những cái ca. Trong đó là E. coli thì nó chiếm 35 đến 50%, Pseudomonas hay Klebsiella có thể lên đến 20 đến 25%, và Staphylococcus pseudo intermedius khoảng 10 đến 20%. Ngoài ra cũng cần lưu ý là cái nhiễm trùng đường tiết niệu á, có đến 15 đến 20% các ca là do nhiều vi khuẩn gây ra. And this graph is to show the concentrations of enrofloxacin and its metabolite ciprofloxacin in the urine. And this is after oral administration of Baytril for a period of 15 days. And what we can see, we have the MIC of E. coli plotted here, and this is just to show you the levels of antibiotic we attain in the urine. So we know we will get high levels of antibiotic in the urine, which obviously is important to treat those infections in the urinary tract. Trên cái bảng này thì quý vị có thể thấy là cái nồng độ kháng sinh của enrofloxacin và cái chất chuyển hóa ví dụ như ciprofloxacin á, sau khi chúng ta cung cấp Baytril bằng đường uống trong vòng 15 ngày thì so với nồng độ ức chế tối thiểu nó cao hơn rất là nhiều. And this is a comment from David Senior, who was one of the people who did so much to enhance understanding of urinary tract infections. He was a professor of internal medicine at the University of Florida, David Senior, and he said the broad spectrum of activity of enrofloxacin against common uropathogens and its good penetration into prostatic tissue make it the antimicrobial of choice when treating urinary tract infections in male dogs. Now, to be fair, this was when Enro had just been launched, so it was the first of the veterinary fluoroquinolones. So, but we can see it is a ringing endorsement. So really we know that unlike many antibiotics, fluoroquinolones have that broad spectrum of activity against urinary pathogens and crucially can actually get into the prostatic tissue, which not many antibiotics can do. Trên màn hình là một cái minh chứng lời nói của giáo sư David Senior ở Mỹ cho rằng cái tác dụng của fluoroquinolone á, là do cái phổ tác động rộng lên rất nhiều cái con vi khuẩn gây bệnh đường tiết niệu và đặc biệt là nó có khả năng phân bố vào cái mô của tuyến prostate ở trên con đực, do đó nó có thể điều trị các cái bệnh đường tiết niệu trên con chó đực. I've got a couple of case studies to share. This is a cat called Kasim. It was a 10-year-old male neutered Siamese. It presented with constant squatting, so a polakiuria for 2 days, and its appetite was suppressed. It had a distended abdomen, and there was a suspicion of a urethral obstruction. So the cat was admitted to the surgery. It was anaesthetized, catheterized, and the bladder was flushed, and they placed an indwelling catheter in Kasim. And the following day there was a good flow of urine. They fed it on KD, which is kidney diet. Interestingly, I don't know why they did this, but it is a case study. They actually didn't start off with Enro. They gave it a pen strep injection, and then they flushed the bladder again.
They kept it in for a couple of days, and after a couple of days there was good urination, and they sent it home and gave advice about the diet. But what happened was 6 days later they had to see Kasim again, because there was, although it was able to pass urine, there was frequent urination. It was drinking normally. The appetite was variable. So they did urinalysis, and they did, I took a blood sample. The key thing perhaps to note here is they found protein in the urine, and there was a diagnosis of cystitis, but they were also concerned about the possibility of there being an upper urinary tract infection. They tested a urine culture, and that came up as having E. coli there, sensitive to enrofloxacin. So what they did was, when they had the results through, they put up 10 days of Baytril, gave advice about the diet, and when the cat was rechecked at the end of its treatment, it was much improved. So this is just to share a case with you, just the sort of thing that you would see potentially as well. Trên đây là một cái ca để giới thiệu về cái việc sử dụng fluoroquinolone Baytril Tablet. Con vật này nó 10 năm tuổi và nó có một cái vấn đề vào ngày 19 tháng 7. Khi mà đem đến thì thấy cái bụng của nó bị trướng và có những cái gọi là tắc nghẽn ở trên đường tiết niệu, thì người ta mới thông tiểu cho nó, và sau đó là kiểm tra thì thấy nước tiểu cũng tốt, mới cho sử dụng cái thức ăn hướng về thận á, và tiêm pen strep, thì thấy cũng có hiệu quả. Vào ngày khoảng 2-3 ngày sau thì thấy là ổn, nên mới cho về nhà tiếp tục sử dụng cái thức ăn đó. Tuy nhiên là đến ngày khoảng 5 ngày sau đó thì lại phải quanh trở lại. Lúc đó kiểm tra nước tiểu thì phát hiện thấy creatinine là 3,4, tỷ trọng 1,14, có sự hiện diện của protein. Do đó nghi ngờ là nhiễm trùng bàng quang, viêm bàng quang và kể cả viêm kẽ thận. Thành ra là mới làm kháng sinh đồ thì phát hiện là có E. coli, và trong đó thì nó nhạy cảm với enrofloxacin. Do đó sử dụng 10 ngày Baytril Tablet. Về cái thức ăn thì cũng theo cái dạng ăn kiêng ha. Đến ngày 10 tháng 8 thì thấy là rất là cải thiện. Đây là một cái ví dụ để cho quý vị thấy. So what I'd like to do now is move on to look at skin and associated structures. And we all know that skin and ear problems are common in small animal practice. And we know that deep pyodermas can be challenging because they can become chronic. Many antibiotics don't penetrate the deeper levels of the epidermis or get into the dermis very well, and or they can be less effective in the presence of pus, those sort of challenging environments. Tiếp theo là các cái vấn đề về da cũng như tai thì cũng rất là phổ biến ở thú y thú nhỏ. Nhiễm trùng da có mũ sâu thường là một cái thách thức, bởi vì nó có thể trở thành cái dạng mãn tính, bởi vì kháng sinh nó không đi vào trong cái vùng hạ bì được tốt, và đôi khi thì kháng sinh nó sẽ không có hiệu quả khi mà có sự hiện diện của máu mủ, ví dụ như là penicillin. So we have a couple of images here of situations with a pyoderma. On the left, classic sort of presentation for a deep pyoderma. On the right, we can see some very nasty lesions here. We've got some real, obviously, the skin's broken open. We're going to have really nasty, deep-seated infection here. So these are the sorts of cases that we can be confronted with. Ví dụ như trên hình, quý vị có thể thấy cái hình bên tay phải đó là cái trường hợp nhiễm trùng da có mũ rất là nặng, và trường hợp này rất là sâu. So if we're treating deep pyoderma, what are the sort of criteria we'd be looking for? Well, activity against Staphylococcus pseudointermedius is a given.
It would also be good, however, to have activity against gram-negative bacteria such as E. coli. I would argue in such a situation that having a bactericidal element would be very desirable. And obviously and crucially, the ability to reach the site of infection, and particularly we're going to be treating for some time minimal adverse effects as well. Thì những cái tiêu chí để chúng ta chọn lựa kháng sinh khi mà điều trị cái nhiễm trùng da sâu á là phải kháng sinh phải chống được cái con Staphylococcus pseudointermedius cũng như là vi khuẩn gram âm E. coli. Theo tôi thì nên chọn những cái kháng sinh sát khuẩn và cái then chốt là cái kháng sinh đó phải vào đến được cái vị trí nhiễm trùng. Đồng thời là chọn những kháng sinh có ít cái tác dụng phụ nhất cho da. So we know that the majority of bacterial pyodermas in dogs are caused by staph pseudointermedius. There was a study by Muller and Stefan which showed that about 72% of dogs with positive bacterial cultures had staph pseudointermedius. So there's no surprise there. However, gram-negative bacteria have also been isolated in the pyodermas. In that same study, about 31% of dogs had gram-negative bacteria as well as Staphylococcus, and a significant minority, about 12%, had only gram-negative bacteria driving their pyoderma. Về cái hệ vi khuẩn mà gây viêm da có mũ sâu á, thì được Muller và Stefan công bố là khoảng 72% các cái ca có nhiễm con vi khuẩn này. Trong khi đó một nghiên cứu khác cho biết khoảng 31% các cái ca nhiễm là có chứa vi khuẩn gram âm đồng thời với lại Staphylococcus, còn 11,5% á thì có vi khuẩn gram âm thôi. So just want to share the results of a study which was actually looking at the levels of enrofloxacin in serum versus skin in canine pyoderma. So this was to look at normal skin of normal dogs and dogs with pyoderma, and this was using Baytril tablets, standard dose 5 milligrams per kilogram once daily. And what they did, they took biopsy and serum samples on days 1 and 3 and then determined the levels of enrofloxacin in those samples. Tiếp theo là một cái nghiên cứu để xác định cái hàm lượng enrofloxacin bằng kỹ thuật HPLC để tìm xem nồng độ thuốc này trong máu và trong da của con chó bị viêm da đó. Người ta sử dụng là cái nồng độ enrofloxacin 5 mg trên kg ngày một lần trên chó thường và trên những con chó có viêm da, có mũ. Sau đó thì người ta lấy sinh thiết và người ta kiểm tra huyết thanh vào ngày số 1 với ngày số 3 để kiểm tra cái enrofloxacin bằng cái kỹ thuật sắc khí lỏng cao áp. And what we can see here is that, just looking to days 1 and 3, is that for dogs with normal skin, there was a slight increase in the levels of enrofloxacin. But for the dogs that had a pyoderma, even at day 1, there was a difference in the amount of enrofloxacin in the skin. And by day 3, a substantial difference both between normal dogs and the levels achieved on day 1. Trên cái biểu đồ này thì quý vị có thể thấy là màu đỏ là con chó thường, con chó khỏe mạnh, còn màu xanh á, là con chó bị bệnh viêm da có mũ. Thì ngạc nhiên là cái nồng độ của enrofloxacin ở những cái con chó mà bị viêm da nó còn cao hơn so với con chó thường, và ở cái ngày thứ 3 thì nó cao hơn rất là rõ rệt so với lại cái con chó bình thường. So we know that the drug was present at significantly higher concentrations in diseased skin compared to normal skin as early as 3 hours after administration of the tablet. But
On day 3, the concentration of enrofloxacin in the skin of dogs with pyoderma was 2.9 micrograms per milligram, which was greater than 10 times MIC, and we therefore know that it will concentrate in inflamed skin. Và như vậy cái kết quả của cái nghiên cứu này cho thấy rằng á, enrofloxacin tập trung ở cái da mà của con chó bị bệnh cao hơn trên con chó thường. Cái điều này nó xảy ra cỡ khoảng 3 giờ sau khi chúng ta cung cấp thuốc. Và vào ngày thứ 3 thì nồng độ của enrofloxacin ở trong da của con chó bị bệnh viêm da có mũ á, là nó 2,9 microgram trên miligram. Nó thậm chí cao gấp 10 lần so với lại nồng độ ức chế tối thiểu. Như vậy có nghĩa là enrofloxacin tập trung ở cái da bị viêm. This is just another sort of case. This is a Rex, an 8-year-old German Shepherd dog with pyoderma, and we know that German Shepherd dogs can get quite a challenging pyoderma. This dog was presented with a pyoderma it had for about 3 to 4 weeks, and particularly the left flank of the dog was affected, the axillae, the armpits, and the right flank, and unsurprisingly, there'd been some self-trauma. Its temperature was normal, it was eating okay. The dog was admitted to the surgery for a workup, negative for parasites on a scrape. They did a smear and found neutrophils and cocci. They took a swab for culture and sensitivity and clipped and cleaned the affected areas. And what they did was dispense the 10-day supply of Baytril tablets and also put up a shampoo to be used every 2 days. They got the results of the swab back, and it was, perhaps unsurprisingly, staph pseudointermedius, and it was sensitive to enrofloxacin. So they had the dog back in at the end of that first course of treatment. It was much improved. The pustules had reduced. Put up a further 10-day supply of Baytril and advised that the dog be shampooed weekly. The dog was seen about a week and a half later, and the skin was looking really good then, but what they did was carried on with a further 10-day supply of Baytril and advised that the shampoo be used on a monthly basis. Trên đây là một cái ca ví dụ về con chó PGS 8 năm tuổi. Nó được đưa vào trong bệnh viện ngày 14 tháng 2 bởi vì các cái nhiễm trùng thông thường thôi, chưa có sâu khoảng, nhưng mà nó kéo dài là cỡ khoảng 3-4 tuần rồi với những cái mầm bệnh liệt kê ở đây. Và cũng không ngạc nhiên là nó ngứa thì nó sẽ tự gây nên những cái tổn thương. Khi mà kiểm tra các cái vấn đề trong phòng thí nghiệm á, thì không phát hiện thấy ký sinh trùng. Làm vết phết á, thì phát hiện thấy bạch cầu trung tính, mà bạch cầu và vi khuẩn gram dương. Do đó là mới lấy mẫu để cấy vi trùng và thử kháng sinh đồ. Trong lúc đó thì cắt hết những cái vùng lông bị nhiễm khuẩn và cung cấp 10 ngày uống Baytril Tablet, tắm cho nó 2 ngày một lần. Đến ngày 16 tháng 2 thì phát hiện có kết quả kháng sinh đồ cho thấy là cái con vi khuẩn pseudointermedius nhạy cảm với enrofloxacin, thì cũng giống như là lý thuyết ha. Rồi đến ngày 24 tháng 2 kiểm tra lại, có nghĩa là sau 10 ngày uống á, thì thấy có cải thiện, các cái mũ nó giảm đi. Do đó tiếp tục cung cấp thêm 10 ngày Baytril, và lúc này thì tắm hàng tuần thôi. Đến ngày 7 tháng 3 kiểm tra lại thì da lông rất là tốt, nên cung cấp thêm 10 ngày nữa và giảm cái việc dùng cái dầu tắm á, là chuyển sang là thành hàng tháng. So what we can say is that
we use Baytril for these deep pyodermas. We have good activity against staph pseudointermedius. We also know its broad spectrum, and we've seen the importance of that in terms of the possible involvement of gram-negative pathogens. We know that the tablets have a high bioavailability. We've also seen that it will concentrate in inflamed skin, and crucially, that it can work under challenging conditions. Vai trò của Baytril với các bệnh trên da là nó có tác động rất tốt đối với Staphylococcus pseudointermedius, phổ kháng khuẩn rộng, chống được cả các cái vi khuẩn râm âm như E. coli, và nó có sinh khả dụng tốt bằng đường uống. Thuốc tập trung vào trong những cái vùng da bị viêm và có thể hoạt động được trong những cái điều kiện khác nhau. So what I shall do now is talk about respiratory tract infections. And again, the respiratory tract has a series of defense mechanisms. And so we know that as with the bladder, as with the urinary tract, so with the respiratory tract, if infection occurs, something is happening to enable that to happen. Tiếp theo là chúng ta nói về cái việc sử dụng Baytril trên cái đường hô hấp. Thì tôi cũng trình chiếu một cái hình để quý vị nhớ lại về các cái hệ thống phòng vệ của đường hô hấp á, là nó có rất nhiều cái cơ quan, các cái cơ chế để mà nó chống lại nhiễm trùng. Do đó khi mà nhiễm trùng ở đường hô hấp xảy ra, có nghĩa là cái cơ thể của con vật á, nó đã không tự chống được. We know the primary pathogens, for example, the lower respiratory tract, the viruses and bacteria. We have Bordetella bronchoseptica, mycoplasmas, Streptococcus zooepidemicus and mycobacteria. And it's the presence of this sort of organism that can overcome those defense mechanisms and give rise to respiratory tract infections. Thì như chúng ta cũng biết á, các cái mầm bệnh chính mà gây ra bệnh trên đường hô hấp, đường hô hấp dưới á, là những con virus hoặc là vi khuẩn, bao gồm Bordetella bronchoseptica, Mycoplasma, Streptococcus và Mycobacteria. Thì những cái con vi khuẩn này nó có thể vượt qua được cái hệ thống phòng vệ của đường hô hấp và gây nên cái nhiễm trùng đường hô hấp. And in terms of the pathogens that can then establish on top of that, if we look here for the dog, we have Staphylococcus predominating for the upper respiratory tract, but we also see that we can have other pathogens here. So we know, unsurprisingly, that we can have things like Pasteurella, E. coli, Klebsiella, Pseudomonas. Important to note that if we look at the lower respiratory tract, we can have a different prevalence of the pathogens. So in the lower respiratory tract, E. coli becomes more important, as does Klebsiella. Staphylococcus is less important. So what we see in the upper respiratory tract can be different in terms of pathogens and their relative importance compared to the lower respiratory tract. Về những con vi khuẩn gây nhiễm trùng đường hô hấp trên chó mèo á, thì cái bảng này cho quý vị một cái nhìn khái quát. Ví dụ như nhiễm trùng đường hô hấp trên thì thường là do Staphylococcus hoặc là Pasteurella, E. coli, Pseudomonas hay là Klebsiella. Nhưng mà nếu mà ở nhiễm trùng đường hô hấp dưới á, thì chúng ta lại thấy rõ là E. coli thì nó lại chiếm cái số đông hơn, và Staphylococcus thì nó lại chiếm cái vị trí ít hơn, thấp hơn. And if we look at cats, then we can see that Pasteurella is important both for the upper and the lower respiratory tract, as is E. coli.
it's perhaps worth noting that when we look at the upper respiratory tract, Proteus and Pseudomonas are perhaps more prevalent, but then we go to the lower respiratory tract, Klebsiella perhaps comes into its own. So again, there's maybe more consistency here with the cat in the terms of Pasteurella being important in the upper and the lower respiratory tract, but again, the pathogens we see in the upper tract don't necessarily mirror what we see in the lower respiratory tract. Cũng tương tự như ở trên mèo á, thì cái hệ vi khuẩn gây bệnh đường hô hấp trên á không nhất thiết hoàn toàn giống với đường hô hấp dưới. Mặc dù vậy thì chúng ta cũng thấy là Pasteurella chiếm một cái vị trí rất là quan trọng, và tiếp theo là E. coli. Trong khi đó Pseudomonas thì thường gây cái đường hô hấp trên cho mèo, nhưng mà ở đường hô hấp dưới thì chủ yếu lại là Klebsiella. So we know that acute respiratory infections can be life-threatening, particularly in young and old animals, and we know that we can get chronic problems occurring. It's also true that many antibiotics don't attain therapeutic concentrations in respiratory tissue, and a proper diagnosis is expensive and time-consuming. It's not good enough just to swab the back of the throat or stick a swab up the nose and say, okay, I know what's going on. If we want to know what's happening in the respiratory tract, we either need a tracheal wash or bronchoalveolar lavage. Cái vấn đề trong điều trị nhiễm trùng đường hô hấp đó là những cái nhiễm trùng đường hô hấp cấp tính á, nó có mang tính là đe dọa đến tính mạng, có thể gây chết, đặc biệt là ở con vật non hoặc là con vật già. Thứ hai là cái nhiễm trùng đường hô hấp mãn tính nó có thể xảy ra, ví dụ như là viêm khí quản, viêm phổi. Trong khi đó thì nhiều kháng sinh lại không có thể đi đến các cái mô của đường hô hấp ở cái nồng độ có thể đạt được điều trị. Và một cái cuối cùng nữa là việc chẩn đoán cho chính xác về cái nhiễm trùng đường hô hấp này á, thì nó cũng khá là tốn kém và nó cần phải có thời gian. Ví dụ như chúng ta không thể chỉ là lấy một cái tăm bông ngoáy trên mũi, ở họng để mà kiểm tra được, mà nếu mà chính xác á, là chúng ta phải là lấy cái nước rửa của cái phế nang á, thì nó mới chính xác được. So this is similar to some other studies that I've shared with you, and this is to show again using Baytril tablets, dosing dogs, standard dose rate, 5 milligrams per kilogram by mouth. And what they did here, they gave Baytril once and took samples 4 hours later of alveolar macrophages and the epithelial lining fluid to look at the concentrations of enrofloxacin and ciprofloxacin. Cái kết quả trình bày ở trên bảng này cho chúng ta thấy về một cái nghiên cứu người ta thử nghiệm là trên chó dùng Baytril, sau 4 giờ mà cho uống á, thì người ta sẽ đo cái nồng độ enrofloxacin và ciprofloxacin trong cái đại thực bào phế nang cũng như là cái dịch rửa của niêm mạc đường hô hấp. What they found was that there was a concentration of enrofloxacin in the alveolar macrophages and the epithelial lining fluid relative to plasma, and for its metabolite, ciprofloxacin, it concentrated in the macrophages relative to the plasma as well. It didn't attain the same levels in the lining fluid, but if we look at these then as ratios, we can see that particularly with the enro component, we have a concentration in the macrophages and the lining fluid relative to plasma. And as we said before, if we're looking at treating a lung infection, we want it in the lungs, we don't want it sitting in the plasma. Cái bảng dưới đây cho chúng ta thấy là cái kết quả của nghiên cứu đó, thì cái lượng enrofloxacin đo được trong cái đại thực bào phế nang cũng như là trong cái dịch rửa đó, nó cao gấp từ 10 lần đến 14 lần so với lại nồng độ thuốc trong máu. Như chúng ta đã nói á, thì chúng ta muốn cái thuốc nó đi đến cái mô bệnh, có nghĩa là
Baytril đã có cái khả năng đưa cái enrofloxacin đến vào trong cái mô phổi ở nồng độ rất là cao. Chúng ta sẽ có 5 phút nghỉ nha quý vị. We have 5 minutes break, please. Quay vào lúc 4 giờ, 3 giờ.
Bắt đầu được chưa? Okay, shall we start? Yep. Okay, so welcome back, everybody. Hope you had a good, albeit brief, break. What I want to do now is revisit the product information, the data sheet, just to give you some more information from that. So, minimum age of use for dogs, it's 12 months of age. If it's a giant breed of dog, it's 18 months of age. And for cats, our minimum age of use is 12 weeks of age. For pregnancy and lactation, well, the product shouldn't be used. It's not licensed for use in pregnancy and lactation. The warnings for the dog with a minimum age of use is related to concerns about the possible effects on articular cartilage. 12 months for most breeds of dog, 18 months for giant breeds of dog because they carry on growing for longer and their growth plates are open for longer. So it's minimizing the potential for any impact on articular cartilage. That being said, I've had situations where people have asked me for advice about treating dogs below 12 months of age. And so there are circumstances where it needs to be done, but that would be discussed on an individual basis. Chào mừng quý vị đã quay lại và chúng tôi xin cung cấp thêm một số những chi tiết để sử dụng Baytril. Tuổi sử dụng thấp nhất ở chó là 12 tháng tuổi. Đối với những cái giống chó lớn thì là 18 tháng tuổi. Ở mèo là 12 tuần tuổi. Và không sử dụng trong trường hợp chó mèo đang mang thai hoặc là cho sữa. Thì cái chỉ định này nó nhằm hạn chế cái tác dụng gây tổn thương cái sụn ở trên chó và mèo. Excuse me. Something else to pick up on is a statement from the data sheet, which says, although rare, it is prudent to consider that any fluoroquinolone may have the potential to induce retinal degeneration in cats, especially when used above labeled dose rates or in animals that are elderly or suffering from renal or hepatic disease. So this is on the label. So don't exceed 5 milligrams per kilogram per day. And to be honest with you, when you're treating cats, there's such good uptake, there's such good tissue penetration, really you shouldn't need to, with the exception of one or two very particular conditions. Review the dose rate if there is a pre-existing renal or liver disease. It's not that it damages kidneys or liver, but if they're not working properly, then the rate of metabolism or excretion will be affected. So there we might need to review our dose rate just to make sure we're okay. Về cái tác dụng phụ, thì cần thận trọng trên những cái đối tượng có bệnh về gan thận. Một số trường hợp nó cũng có thể ảnh hưởng đến mắt ở trên mèo. Trong những cái trường hợp động vật bị bệnh gan thận thì nên cần phải tham khảo để có thể là giảm liều. Và nhìn chung là không nên quá 5mg trên 1 kg trên ngày. And we're aware now that there is a gene called ABCG2, and if there is a mutation in it, it can impact on the ability of the structures in the eye to keep drugs out. And so if there is a mutation in the gene, the eye becomes in effect more permeable, the retina becomes more permeable, and drugs can get in. So we're starting to have this increased level of knowledge now. Và ở những con vật mà nó có cái đột biến ở cái gen ABCG2 á, thì nó có thể làm cho thuốc thâm nhập vào và gây hại cho mắt. So, what I want to touch on very briefly is the issue of resistance and responsible antibiotic use. We know that resistance is a huge problem. It's been described as being on a par with terrorism or climate change. It's worth noting that Alexander Fleming discovered penicillin less than 100 years ago in 1928.
as early as 1945, he was talking about the potential for resistance to penicillin, and we are now, less than 100 years later, talking about the possibility of a post-antibiotic age when antibiotics are no longer effective. So this is something that we have to be aware of, and we need to think, what can we do to maximize the use of our antibiotics? How do we use them responsibly? Nói về đề kháng kháng sinh á, thì chúng ta đã có rất nhiều cái cuộc thảo luận và người ta thống nhất rằng đề kháng kháng sinh á, nó có thể đem lại cái thảm họa tương đương với lại thay đổi khí hậu hoặc là khủng bố. Và cái vấn đề đề kháng kháng sinh này á, đã được Alexander Fleming cảnh báo vào năm 1943. Sau khi là ông được nhận giải Nobel vào năm 2029 vì sự phát hiện ra penicillin, thì ông đã cảnh báo là cái sự đề kháng của kháng sinh nó có thể làm cho chúng ta trở lại cái thời kỳ chúng ta gọi là trước khi có kháng sinh, tiền kháng sinh á. Thì hơn 100 năm sau chúng ta đã thảo luận về cái vấn đề và chúng ta phải đối diện với lại cái việc là đề kháng kháng sinh nó làm cho kháng sinh không còn hiệu quả trong điều trị các cái nhiễm trùng nữa. Thành ra chúng ta phải tìm ra những cái cách nào đó để sử dụng kháng sinh một cách hiệu quả nhất và hạn chế đề kháng kháng sinh. So, one of the things we can do is think, do we need to be using an antibiotic? So this is an algorithm here. Really, it should be based on the use of culture and sensitivity, but I'm not going to drill down into this, but we can do ourselves a favor, as it were, by thinking this through about, is there infection there, how best to approach it. And this sort of approach can help us to maximize our antibiotic choice and the likelihood of success. Thì cái nguyên tắc cơ bản để sử dụng kháng sinh một cách có trách nhiệm đó là chúng ta tuân thủ theo cái sơ đồ như sau. Ví dụ như là chúng ta xác định xem có thật sự có nhiễm trùng hay không, và với cái nhiễm trùng đó thì có thật sự cần dùng kháng sinh hay không. Và nếu dùng kháng sinh thì tốt nhất là chúng ta sẽ dựa vào cái việc phân lập vi trùng và thử kháng sinh đồ. Tiếp theo là những cái cân nhắc ở dưới đây. Ví dụ như là cái tác dụng phụ, vi khuẩn là gì, cái tình trạng xảy ra đồng thời với nhiễm trùng là gì, và quyết định sử dụng kháng sinh. Khi sử dụng kháng sinh thì chúng ta phải sử dụng cho đúng liều, thời gian, nhịp cấp cũng như đường cấp. So, question, is there such a thing as an unimportant antibiotic? And I would say no. Every treatment can select for resistant bacteria. In the UK, they have a traffic light system of green, amber and red antibiotics. The green are the ones that you should use first of all, and the amber is where we'd find things like third and fourth generation cephalosporins and the fluoroquinolones. Red are the ones that really you shouldn't be using, so things like linezolid, imipenem, teicoplanin and vancomycin. So that's where how we should think about our antibiotics, how we use them. We shouldn't use any antibiotic indiscriminately. We should be careful with our fluoroquinolones. They're not those first-tier antibiotics, they're second-tier antibiotics, and we should use them on the basis of culture and sensitivity, particularly if something else hasn't worked. So we need to use them responsibly. And there is no such thing as an unimportant antibiotic. A few years ago, if we were talking about antibiotics, colistin wouldn't have been deemed important, but it is now because they're having to use it in human medicine. And we know from, for example, in China, there's been issues of colistin resistance. So even antibiotics that once upon a time were viewed as being unimportant can all of a sudden become really important. Khi sử dụng kháng sinh một cách có trách nhiệm á, thì người ta có thể đặt ra những cái câu hỏi là liệu rằng có cái gì mà giống như những cái kháng sinh không quan trọng hay không? Thì câu trả lời của tôi là không.
Ở Anh á, cái xếp hạng sử dụng kháng sinh á, nó giống như là cái đèn giao thông vậy đó. Nó có đèn xanh, đó là những cái kháng sinh chúng ta có thể đem ra sử dụng khi chúng ta xác định có nhiễm trùng, là những kháng sinh thông thường. Cái màu vàng là những cái kháng sinh mà chúng ta có thể chọn lựa dựa vào cái kết quả kháng sinh đồ, hoặc là nếu mà cái ưu tiên 1 nó không có hiệu quả, ví dụ như fluoroquinolone nó sẽ có thể nằm trong cái nhóm kháng sinh ưu tiên 2. Còn cái đèn đỏ đó là những cái kháng sinh để dành, chỉ dùng trong những cái trường hợp rất là nghiêm trọng hoặc là cho những cái nhiễm trùng mà có đề kháng kháng sinh, ví dụ như là imipenem. Thì trước đây có một số trường hợp chúng ta cho rằng là cái kháng sinh colistin thì nó không có quan trọng, ta dùng trong thuốc y rất là nhiều, nhưng mà những năm gần đây thì chúng ta thấy nó có đề kháng đối với colistin, và colistin lại là một cái kháng sinh dùng để dành trong những điều trị nhiễm trùng nguy cấp ở trên người. Also need to think about the approach to treatment. I mentioned just now about how we could follow an algorithm to inform our choice of antibiotic. And it's things like not using systemic antibiotics for a superficial pyoderma. We have to be careful. We can't assume that if a treatment doesn't work, it has to be due to resistance. There could be other factors, and we know that even culture and sensitivity has its limitations. And remember, we're asking a lot of our antibiotics. I had a vet call me some years ago to say that he'd used Baytril in 2 dogs and it hadn't worked. And both dogs had peritonitis, and the vet had all the information he needed right there to know Baytril wasn't going to work. If we have peritonitis, there's a good chance of anaerobic involvement. Baytril doesn't work against anaerobes. So he'd chosen the wrong antibiotic. So it wasn't resistance, it wasn't a treatment failure, it was just inappropriate selection. So we need to think more about how we're choosing our antibiotics and what is our best approach. Can we get the antibiotic to the site of infection? There's all sorts of things that can help us make the right choice. Để mà có thể điều trị được có hiệu quả thì chúng ta có cái sơ đồ để tiến hành cái chẩn đoán cũng như là chọn lựa kháng sinh. Ví dụ như những cái nhiễm trùng ngoài da mà nhẹ có thể là không cần sử dụng kháng sinh, hoặc là một số trường hợp chẩn đoán vi trùng và làm kháng sinh đồ không phải là luôn luôn có ngay được. Tôi có một cái ví dụ về một người quen có gọi cho tôi cách đây một số năm, thì nói là sử dụng Baytril cho một cái nhiễm trùng là không có hiệu quả. Tuy nhiên là khi mà tìm hiểu lại cái ca bệnh đó thì cái mầm bệnh mà gây ra căn bệnh đó lại là cái vi khuẩn mà fluoroquinolone nó không có hiệu quả. Do đó chọn lựa kháng sinh là phải đúng cái kháng sinh nó chống được cái vi khuẩn mà gây ra cái ra cái căn bệnh đó. And it's not just about antibiotics. We need to think about things, for example, such as fluids. We need a holistic approach where we look at the animal's condition as a whole, and antibiotics aren't always going to be the answer. For example, if we have a situation where an animal has sequestered bone fragments, then we're going to have a problem. And antibiotics aren't necessarily the way forward there. Those fragments may need to be removed. So we have to be realistic about what we ask our antibiotics to do, but very important, think about the animal in the whole, not just the antibiotics. What else does it need to enhance recovery? Tiếp theo là không chỉ là kháng sinh đem lại cái hiệu quả của cái việc điều trị. Khi chúng ta điều trị một con bệnh chúng ta phải nhìn tổng quan về con bệnh. Ví dụ như là sử dụng dịch truyền, sử dụng các cái thuốc khác, thì như vậy nó mới có hiệu quả, chứ không phải là chỉ là kháng sinh. So
that brings me to the conclusions, just to recap on what has been discussed. So fundamentally, the question is, if we choose an antibiotic, will it get to the site of infection? Can it express its activity? Will it be there for long enough to work? Can it do what it needs to do? And as we said, it can be a challenging environment that this antibiotic has to work in. And in vitro does not equal in vivo. Như vậy chúng ta đã đề cập đến việc sử dụng kháng sinh, tác dụng của nó trên những con vi khuẩn như thế nào, rồi nó có đi đến được cái nơi nhiễm trùng hay không, nó có bị cản trở bởi những cái yếu tố gì để mà nó có thể đi đến được nơi nhiễm trùng đủ cái nồng độ, có hiệu quả hay không. So with that in mind, I just want to pick out some of those key features and benefits that we've looked at this afternoon. So it's highly bioavailable. When we give Baytril tablets, that vast majority of the dose is available to treat infection. We dose once daily, so we have owner compliance, and we know how important that is in whether the animal gets treated properly or not. We know it has a very high level of distribution. It penetrates the tissues really well. It's lipophilic. It means it gets into the tissues. It can actually enter cells as well. We know that it can express itself intracellularly. It retains its activity within the cells. Not only that, we have activity within the cells. It can enhance the activity of those phagocytic cells. It can work in challenging environments. We've said that some antibiotics don't work if there's the presence of pus or necrotic debris, or if there's lots of bacteria present. That's not an issue for Baytril. It can do that. We know that some bacteria, some antibiotics rather, when they target gram-negative bacteria, they can actually cause the release of endotoxins from the cell wall. Beta-lactams do this, for example, but we know that with fluoroquinolones, they give rise to the release of relatively low levels. So if you had a septicemia, you're less likely to make it worse. And it's a broad spectrum antibiotic, and we said that we deal with things like a deep pyoderma. That's exactly what we need because of the pathogens that might be present. So hopefully being able to give you a flavour of Baytril, and hopefully you'll give it a try, and we'll see that it is the effective anti-infective. And I'd like to thank you for listening. Could you please come back? Oh yeah, there we are. Như vậy tôi đi đến cái kết luận về những cái đặc điểm quan trọng của enroloxacin Baytril Flavour Tablet. Đầu tiên á, là nó có cái sinh khả dụng rất là cao, có nghĩa là khi mà uống vào á, thì cái thuốc nó hữu dụng vào trong cơ thể, trong máu và trong các cái mô. Thứ hai là nó có sự tương thích và làm cho người chủ nuôi có thể hợp tác với lại bác sĩ, bởi vì thuốc này cho uống chỉ một ngày một lần. Thứ ba là nó có khả năng phân bố vào các cái mô rất là tốt, ví dụ mô da, mô phổi, và cái thuốc này nó có đặc điểm là tan trong lipid, do đó nó sẽ thâm nhập được vào bên trong tế bào và nó có tác dụng nội bào. Đồng thời nó có cái tác dụng hỗ trợ cho các cái tế bào thực bào để tiêu diệt cái vi khuẩn. Nó cũng có thể là hữu hiệu khi mà đi vào trong các cái mô có mủ hoặc là những cái tế bào bị chết. Và một cái lo ngại về việc là tiết ra cái LBS ở vi khuẩn ram âm thì không đáng ngại, bởi vì thử nghiệm đã cho thấy là enroloxacin ở trên lâm sàng thì tiêu diệt cái vi khuẩn ram âm, nhưng mà lại tiết ra cái yếu tố mà gây lên nhiễm trùng rất là thấp, và cuối cùng là nó có cái phổ kháng khuẩn rất là rộng. Do đó chúng tôi hy vọng là cung cấp cho quý vị một cái giải pháp chống nhiễm trùng hiệu quả. Hopefully
I've been able to give you a flavour of this product. Hopefully you will see and hopefully you'll try this and find that it is indeed the Đó, ông chiếu lên cái Baytril the effective anti-effective, giống như chơi chữ một cái giải pháp chống nhiễm trùng có hiệu quả. And thank you for listening. Dạ, xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe. Thank you. Bây giờ cô qua cái bài của cô. Xin chào mọi người, tôi xin được tiếp tục phần 2 trong cái seminar giới thiệu về Baytril Flavour Tablet thông qua cái bài ngắn về sử dụng kháng sinh cho thú cưng. Thì cái phần của tôi nó sẽ không có giống như của ông Ronan, nhưng mà nó sẽ bổ sung vào và nó được minh chứng qua những cái nội dung như sau. Thứ nhất là hướng dẫn sử dụng kháng sinh trong các cái nhiễm trùng ở chó mèo. Thì tôi xin nói sơ lại, bởi vì những cái hướng dẫn này thì trong những cái seminar trước cũng đã được chia sẻ với lại quý vị. Thứ hai là thông tin về mẫn cảm kháng sinh của các cái vi khuẩn phân lập từ chó mèo ở nước ngoài và Việt Nam. Thì cái phần này cũng rất là quan trọng, bởi vì như chúng ta đã thấy, muốn chọn được cái kháng sinh cho đúng thì chúng ta phải biết là cái vi khuẩn gây bệnh trên cái cơ quan nào đó nó còn có nhạy cảm với kháng sinh hay không. Và cái nội dung cuối cùng là thử nghiệm mới nhất sử dụng Baytril Flavour Tablet ở Việt Nam mà chúng tôi vừa thực hiện vào tháng 5 năm 2020. Thì về phần hướng dẫn sử dụng kháng sinh trong các nhiễm trùng ở chó mèo, thì trong những cái seminar trước tôi cũng đã có giới thiệu. Ví dụ như quý vị thấy trên bảng thì có cái phần là nhiễm trùng bề mặt do Staphylococcus intermedius. Thì quý vị sẽ thấy là những cái trường hợp nhẹ như vậy thì thậm chí không cần dùng kháng sinh hệ thống mà chỉ cần dùng kháng sinh bôi thôi. Nhưng mà nếu nhiễm trùng mà do vi khuẩn gây bệnh viêm có mũ thì quý vị thấy ở cái mục kháng sinh sử dụng thì chúng ta có thể sử dụng fluoroquinolone. Bảng tiếp theo là hướng dẫn sử dụng kháng sinh ở đường tiết niệu. Thì chúng ta cũng có thể thấy là cái chỉ định fluoroquinolone cũng được sử dụng trong trường hợp viêm bàng quang, viêm thận hoặc là viêm tử cung có mũ. Đối với lại bệnh trên đường tiêu hóa thì chúng ta sẽ thấy là những cái kháng sinh như là metronidazole hoặc là clindamycin thì có thể sử dụng. Còn những cái kháng sinh mà gây có thể sử dụng trong điều trị bệnh đường tiêu hóa, gây viêm ruột dạ dày thì cũng có sử dụng fluoroquinolone.
Hoặc là trên đường hô hấp, thì trên đường hô hấp chúng ta lại thấy là fluoroquinolone lại được sử dụng như là cái ưu tiên 2, thay vì trong những cái trường hợp phía trước đó là sử dụng như là dựa vào cái kết quả kháng sinh đồ. Trong những cái nhiễm trùng khác thì chúng ta cũng có thể thấy là fluoroquinolone được sử dụng trong những cái nhiễm trùng trên đường trên hệ thần kinh do các cái vi khuẩn gây ra. Tiếp theo là cái nội dung thông tin về mẫn cảm kháng sinh của vi khuẩn từ chó mèo. Như chúng ta đã biết là ở các cái nước tiên tiến á, thì người ta luôn luôn có những cái kết quả công bố về mẫn cảm kháng sinh của vi khuẩn trên các cái đối tượng, từ đó làm cái cơ sở để cho các cái bác sĩ thú y thực hành có thể dựa vào đó để chọn lựa kháng sinh. Thì nói về mẫn cảm kháng sinh á, thì chúng ta cần phải nắm được cái một số những cái thông số mà người ta gọi là ngưỡng. Nãy giờ chúng ta cũng có đề cập á, MIC là ngưỡng ức chế tối thiểu hay là nồng độ ức chế tối thiểu. Đó là cái ranh giới mà kháng sinh khi chúng ta đưa vào trong cơ thể, đưa vào trong máu hoặc đưa vào trong cái mô nào mà chúng ta muốn điều trị á, nó phải cao hơn ngưỡng đó trở lên. Và một cái thông số nữa là nồng độ sát khuẩn tối thiểu. Thì thường nồng độ sát khuẩn tối thiểu nó sẽ phải cao hơn nồng độ ức chế tối thiểu. Trong cái kết quả về mẫn cảm kháng sinh á, thì nếu chúng ta chỉ nói về một gốc vi khuẩn á, thì nó sẽ không có đem lại nhiều cái lợi ích cho cái bác sĩ thú y thực hành. Nhưng nếu chúng ta có những cái dữ liệu về nồng độ ức chế tối thiểu 50% vi khuẩn thử nghiệm hoặc là nồng độ ức chế tối thiểu 90% vi khuẩn thử nghiệm thì nó rất là hữu ích cho bác sĩ thú y thực hành. Người ta thường hay dùng thông số gọi là MIC 50 hay là MIC 90. Thì tôi lấy ba cái ví dụ. Cái ví dụ thứ nhất là ở Mỹ ha. Thì đây là cái kết quả của một cái trường đại học mà họ có cái phòng thí nghiệm chẩn đoán thú y. Thì người ta thường xuyên nhận mẫu và cái dữ liệu được người ta tổng kết lại và công bố trên cái website. Các bác sĩ thú y thực hành sẽ dễ dàng có thể là truy cập được và sử dụng những cái thông tin này để đưa ra những cái quyết định trong điều trị. Ví dụ như quý vị có thể thấy trong cái bảng đầu tiên là mẫn cảm kháng sinh của vi khuẩn ram âm phân lập ở cái phòng thí nghiệm đó vào năm 2013 trên chó và mèo. Thì chúng ta có thể thấy là vi khuẩn ram âm người ta liệt kê ở bên đây là E. coli, Pseudomonas proteus, Bacillus, Bordetella và Klebsiella. Đây là những cái vi khuẩn mà nãy chúng ta thấy rằng ông Ronan ông có đề cập đến trong những cái nhiễm khuẩn của chó mèo đó. Thì cái mẫn cảm của Ampreloxacin là từ khoảng 91 cho đến 100%, ngoại trừ Pseudomonas aeruginosa. Thì như vậy nó sẽ là một cái dữ liệu rất là quan trọng để chúng ta chọn lựa. Ngoại trừ cái Pseudomonas aeruginosa thì những cái con vi khuẩn khác đều mẫn cảm với Ampreloxacin. Kết quả tiếp theo là kết quả về mẫn cảm kháng sinh của vi khuẩn ram dương, cũng phân lập từ chó mèo. Thì quý vị cũng thấy là cái con vi khuẩn Staphylococcus pseudo intermedius thì nó mẫn cảm 75%. Coagula negative Staphylococcus thì là 10%. Trong khi đó mấy cái con Staphylococcus khác thì nó chỉ thấp hơn thôi, nó khoảng 49 cho đến 61. Nó cũng đúng với lại cái kết quả mà hồi nãy về mặt lý thuyết ông Ronan đã công bố là đối với Staphylococcus mà sinh ra cái coagula dương tính thì nó không mẫn cảm lắm. Một cái kết quả thứ hai thì tôi lấy của châu Âu, đó là công bố vào năm 2016 của nhóm tác giả Moyer và cộng tác viên. Thì ở đây người ta cũng thu thập tất cả những cái dữ liệu của kháng sinh đồ làm trên chó
Ở đây cái bảng số 3 này là mẫn cảm kháng sinh của 204 gốc vi khuẩn E. coli từ các nước mà phân lập từ con chó bị nhiễm trùng đường tiết niệu. Thì quý vị có thể thấy enrofloxacin là nó còn mẫn cảm 95% và MIC 50 nó chỉ là 0.03 thôi. Có nghĩa là microgram trên ml. Hồi nãy quý vị thấy các cái nồng độ mà nó đạt được trong mô hoặc là trong nước tiểu hoặc là trong các cái da thì nó rất là cao. Như vậy là nó cao hơn rất nhiều so với nồng độ ức chế tối thiểu 50% vi khuẩn, hoặc là MIC 90 là nồng độ ức chế tối thiểu 90% vi khuẩn. Trên con Staphylococcus intermedius thì enrofloxacin cũng nhạy cảm khoảng 91%, và cái MIC 50 và MIC 90 của nó lần lượt là 0,12 cho đến 0,25 microgram trên 1 ml. Đối với con vi khuẩn Proteus mirabilis thì nó có hơi thấp hơn một chút, và nó nằm ở khoảng 90%, 89,6-90% số vi khuẩn mẫn cảm. Còn E. coli thì nó mẫn cảm đến 92,5%, với cái MIC 50 và MIC 90 cũng rất là thấp, khoảng 0,03 đến 0,25. Một cái kết quả thứ ba chúng tôi tìm được tại Việt Nam cũng rất là hiếm. Thì thường ở Việt Nam á, những cái kết quả đề kháng kháng sinh này nó không có được liên tục, nó không phải từ những cái phòng thí nghiệm của các cái cơ quan hay các cái trường học, mà thường nó chủ yếu từ một cái đề tài nào đó, nên nó không có mang tính liên tục. Thì thành ra tôi tìm được một cái tài liệu công bố trên tạp chí khoa học thú y, là tạp chí chính thống của thú y Việt Nam á, là tác giả Lý Thị Liên khai công bố năm 2015. Thì những cái con vi khuẩn như E. coli, Pseudomonas và Salmonella từ chó tiêu chảy với cái số gốc là 272 thì nhận thấy là có 88 cho đến 100% các cái gốc vi khuẩn nó còn mẫn cảm với norfloxacin. Cũng xin nói sơ qua là trong cái kỹ thuật mà thử kháng sinh đồ hay là mẫn cảm kháng sinh á, thì người ta có thể chọn ra một cái kháng sinh đại diện cho một nhóm đó. Ví dụ như norfloxacin là đại diện cho nhóm fluoroquinolone, thì cho thấy là cái fluoroquinolone vẫn còn hiệu quả. Và trong cái nghiên cứu này thì tác giả cho rằng là những cái kháng sinh còn mẫn cảm cao với các cái vi khuẩn răm âm này thì là norfloxacin và gentamicin. Cũng của tác giả Lý Thị Liên khai năm 2017 thì các cái vi khuẩn mà gây bệnh hô hấp trên chó được chẩn đoán thì có khoảng 92 cho đến 100% các cái vi khuẩn như là E. coli, Pseudomonas, Passerella là vi khuẩn răm âm, và Streptococcus, Staphylococcus là vi khuẩn răm dương, phân lập từ chó là còn mẫn cảm với norfloxacin hay là fluoroquinolone. Cái nội dung cuối cùng trong cái phần tôi trình bày đó là thử nghiệm sử dụng Baytril Flavour Tablet. Đây là một cái kết quả sơ khởi thôi, tại vì cái số liệu nó cũng còn nhỏ, do đó là chúng tôi mới chỉ ghi là thử nghiệm sơ khởi hiệu quả điều trị nhiễm khuẩn của Baytril Flavour Tablet trên chó mèo tại một phòng khám thú y tại thành phố Hồ Chí Minh. Nghiên cứu được thực hiện vào tháng 5 năm 2020 và đã được nộp cho tạp chí khoa học kỹ thuật thú y, tập san thú nhỏ, và dự kiến là sẽ được đăng vào tháng 12 năm 2020. Thì cái thử nghiệm này chúng tôi làm trên 17 con chó và mèo. Những cái chó mèo này á, là được chẩn đoán nhiễm trùng một hoặc nhiều cơ quan và có sốt. Thì có 10 con giống nội và 7 con giống ngoại. Liều lượng thì cũng sử dụng giống như là hướng dẫn, đó là 1 viên trên 10 kg thể trọng, tương đương với 5 mg enrofloxacin trên 1 kg khối lượng cơ thể trên một ngày, dùng đường uống. Thì cái kết quả cho thấy rằng á,
cái điều trị nhiễm trùng da là có tỷ lệ khỏi bệnh 100% và cái thời gian chữa khỏi là khoảng 7 đến 10 ngày. Nhiễm trùng đường sinh dục cũng chiếm 100% với thời gian điều trị khoảng 7 đến 9 ngày. Về điều trị đường hô hấp thì tỷ lệ chữa khỏi là 71% và đường tiết niệu là 67%. Thì ở đây nó có 3 ca không thành công. Trong đó chúng tôi ghi nhận là 1 ca là mèo đực 5 năm tuổi bị bí tiểu, siêu âm phát hiện sạn bùn bàng quang và chỉ số Bull là 196. Sau khi dùng 4 ngày không có hiệu quả thì chủ nuôi đã dừng điều trị. Ở đây cũng là một cái để chúng ta xem xét là cái việc chẩn đoán này có thể là nó sốt không phải là do nhiễm trùng mà là do cái nguyên nhân khác. Trên chó đực 12 năm tuổi thì đây là một trường hợp phát hiện ho khan. Khi chụp X-quang thì thấy dấu hiệu suy tim. Do đó cái trường hợp này cũng có triệu chứng là ho nhưng mà không liên quan đến nhiễm trùng đường hô hấp, mà ho chủ yếu là thiếu oxy từ suy tim trên chó già. Do đó cái này cũng là một cái để chúng ta xem xét lại, là chúng ta xem lại sau khi điều trị mà không khỏi thì có thể là do cái chẩn đoán của chúng ta chưa chính xác. Một cái trường hợp thứ 3 là mèo 2 năm tuổi có triệu chứng sốt, mũi xanh, thở khò khè, nghe phổi có tiếng rít và sau 5 ngày điều trị thì mèo không cải thiện tình trạng. Thì cái này là có nhiễm khuẩn nhưng mà chưa có ghi nhận được vi khuẩn gì. Kết luận trong cái thí nghiệm sơ khởi này là Baytril Flavour Tablet có hiệu quả lâm sàng để điều trị cho chó mèo trong các cái nhiễm trùng sinh dục và da ở mức độ rất tốt. Còn các ca nhiễm trùng hô hấp và tiết niệu thì ở mức tốt. Đề nghị là tiếp tục có những cái nghiên cứu để chẩn đoán ra vi trùng và thử kháng sinh đồ. Thì như vậy nó sẽ có đem lại cái hiệu quả cao hơn trong việc sử dụng kháng sinh. Đây là cái phần tài liệu tham khảo của tôi và rất là cảm ơn quý vị đã theo dõi. Hiện tại bây giờ mình có mấy câu hỏi để tiếp theo là chúng ta sẽ có cái phần đặt câu hỏi và trả lời. Hỏi cô hả? Chị cô đọc câu hỏi rồi trả lời. Dạ đúng rồi. Có một số câu hỏi dành cho Bayer thì Bayer ELANCO thì để Duyên với lại Dũng trả lời ha. Cô có một cái câu hỏi của Nguyễn Văn Bang. Xin cho hỏi trong quá trình tiêm vaccine kháng sinh có làm giảm hệ miễn dịch hay không? Thì cái câu trả lời là khi chúng ta tiêm vaccine mà nếu vaccine là mầm bệnh vi khuẩn nhược độc, có nghĩa là vi khuẩn sống á, thì kháng sinh nó mới có thể làm ảnh hưởng, nó tiêu diệt cái vi khuẩn. Chứ còn nếu mà tiêm vaccine virus và các cái vaccine mà vi khuẩn chết thì nó không ảnh hưởng gì đến cái đáp ứng miễn dịch của vaccine cả. Câu tiếp theo là của bạn Trương Quốc Thùy. Thưa cô, hiện nay việc sử dụng các dòng kháng sinh C-pha, C-phô rất phổ biến. Không biết mình đã có đề tài nào nghiên cứu việc kháng các kháng sinh này không ạ? Thì như hồi nãy cô có nói á, là mình phải có kinh phí để thực hiện. Cô cũng có một vài những cái nghiên cứu nhưng mà nó lại không phải trên chó. Cô có nghiên cứu trên đề kháng kháng sinh của vi khuẩn phân lập từ bò, từ heo. Hiện giờ cũng đang có một cái kháng sinh là một cái đề tài là đề kháng kháng sinh của các cái vi khuẩn gây bệnh đường hô hấp trên heo. Do đó cũng Bayer ELANCO thì cũng đã có cái hướng là sẽ tiếp tục hợp tác để nghiên cứu về cái đề kháng á.
Thì nếu mà có kết quả thì cô sẽ chia sẻ với bạn ha. Enroll, xin cảm ơn quý thầy cô và ban tổ chức đã tổ chức khóa học bổ ích. Em xin phép đặt câu hỏi, enrofloxacin còn được sử dụng trong điều trị bệnh do Anaplasma sbb gây ra. Vậy quý thầy cô có thể giải thích thêm về cơ chế, liệu trình và độ hiệu quả của việc dùng enrofloxacin để điều trị anaplasmosis hay không ạ? Em xin cảm ơn. Này bác sĩ Cốc này, cô nghĩ chắc là cũng có đọc tài liệu nhiều. Thật ra là nó có một cái bài báo, thì cô nghĩ là em inbox cho cô cái địa chỉ email, cô sẽ gửi cho em cái bài mà có nói về enrofloxacin sử dụng dùng điều trị anaplasma nha. Có bài đó. Thưa thầy cô, cho em hỏi trong giai đoạn thú mang thai và thú sơ sinh có được sử dụng enrofloxacin trong điều trị không? Tác dụng phụ xảy ra không mong muốn chiếm tỷ lệ cao không? Lứa tuổi nào sử dụng dễ, phù hợp và hạn chế được tác dụng phụ? Xin cảm ơn quý thầy cô. Về mặt lý thuyết thì các cái kháng sinh nhóm fluoroquinolone nó sẽ gây tổn thương cái xương sụn, cái sụn á, thí dụ như ở người là sụn axin á. Do đó người ta không sử dụng cho thú mang thai và thú sơ sinh là để tránh cái ảnh hưởng trong cái phát triển xương sụn của động vật. Do đó là em nên chọn kháng sinh khác trong trường hợp thú mang thai và thú sơ sinh. Về mặt lý thuyết thì cô cũng có hướng dẫn nhiều lần đó, là có hai cái nhóm là beta-lactam và macrolide là nó an toàn cho thú mang thai và thú nhỏ ha. Còn một câu nữa là câu của tiến sĩ Ronan trả lời với cô Trà An. Câu đầu tiên á, cô trả lời dùm, tại vì ông có trả lời trên đây nè. Duyên ơi, online mình nó phải không? Câu hỏi của Duyên là câu trả lời của Ronan. Để khoan thôi. Rồi. Có một cái câu hỏi, câu hỏi đầu tiên á, là hỏi bên Bayer là mình xài Baytril cho chó của bạn thú y 17 Thịnh ha, thường có phản ứng phụ là ói, vậy khi xài có cách nào để giảm tác dụng phụ đó hay không? Thì câu trả lời được ông Ronan mô tả như sau. Cái rối loạn đường tiêu hóa trong cái dữ liệu mà tôi có được á, thì nó không có phổ biến. Do đó tôi đề nghị là nên tránh cho nó ăn các bạn, nên tránh cho nó ăn trong vòng 1 giờ hoặc là vài giờ trước và sau khi điều trị. Có nghĩa là mình để nó bụng đói rồi mình cho nó uống, xong rồi á, là mình chờ chừng 2 tiếng đồng hồ sau rồi mình mới cho nó ăn, thì có thể là nó sẽ hạn chế được bạn ha. Như có phần quà cho mấy bạn. Dạ đúng rồi. Bây giờ quay. Về hết rồi em hả? Dạ, hiện tại bây giờ chúng tôi đang chúng tôi chỉ trả lời, do thời gian có hạn nên là cô Trà An và ông Ronan chỉ có thể trả lời cho các anh chị trước 5 câu hỏi. Nếu các anh chị có những thắc mắc, các anh chị có những cái vấn đề liên quan về kháng sinh hoặc là sử dụng kháng sinh như thế nào, hoặc là hỏi về Baytril, các anh chị cứ thể đặt câu hỏi trên cái Dialog group của mình ha các anh chị. Một lần nữa thì Dũng rất cảm ơn cô Trà An, cảm ơn ông Ronan đã đến chia sẻ cho chúng ta cái buổi về kháng sinh
cũng như là cho chúng ta hiểu rõ hơn về cái Baytril hoạt động như thế nào. Thì những anh chị nào có đặt câu hỏi thì các anh chị có thể được nhận quà. Sau đó các anh chị Bayer và ELANCO sẽ có bộ phận làm việc sau đó để chuyển quà cho các anh chị. Thì một lần nữa xin cảm ơn cô Trà An rất nhiều. Cảm ơn cô Trà An đã đồng hành cùng Bayer cũ và ELANCO mới trong rất nhiều thời gian vừa qua. Thì không biết nói gì hơn là cảm ơn cô rất nhiều và hy vọng cô đem lại những kiến thức nhiều hơn nữa cho cộng đồng bác sĩ thú y Việt Nam về kháng sinh. Cảm ơn cô rất là nhiều. Cảm ơn em. Dạ. Rồi các bạn nếu có câu hỏi hay là có yêu cầu gì thì các bạn cứ gửi qua cái nhóm ha, rồi cô sẽ trả lời qua cái email cho các bạn. And once again, thank you, Ronan, for your sharing, and we hope we can look forward to receive more information from the Baytril, from global, and we can have more information from your site. And thank you again. Thank you so much for your time. That's my Cảm pleasure. ơn các anh chị rất nhiều và chúng ta kết thúc cái buổi livestream ngày hôm nay. Cảm ơn team Yeah. rất nhiều.